Tiểu thư, người đẹp quá. Nếu người mà nhìn thấy được thì sẽ thấy người cũng đẹp giống phu nhân đệ nhất mỹ nhân kinh thành năm xưa vậy. Em xin lỗi tiểu thư, phu nhân đã mất được 3 năm rồi. Nô tỳ không nên lỡ lời như vậy. Không sao. Hôm nay 3 năm chịu tang đã hết, cũng là ngày đính hôn của ta. Em mau đến kho lấy bộ trang sức Lan Quân tặng ta ra đây. Mẹ đã mất được 3 năm, còn kẻ mù lòa như ta cũng giả vờ 3 năm, hôm nay không phải diễn nữa rồi. Ta tên Tạ Thành Quân, vốn là tác giả chuyên viết cung đấu, lại xuyên không thành đích nữ của hậu phủ. 3 năm trước nhà ngoại gặp nạn, mẹ đã tự vẫn. Ta giả vờ khóc đến mù mắt mới có thể giữ được mạng, nhưng vị hôn phu của ta vẫn không hề ghẻ lạnh ta. Ta Đàn Thanh Viễn xin thề với trời, đời này chỉ yêu Quân muội muội, vĩnh viễn không phụ bạc muội ấy. Mẹ, Thanh Viễn đã chờ 3 năm, là một phu quân tốt. Hôm nay con có thể nói cho huynh ấy biết con không hề bị mù, cùng huynh ấy chung sống trọn đời. Đi, chúng ta đi đón Đàn Thám Hoa. Tiểu thư, có chuyện rồi. Lão phu nhân vừa dẫn đến cho Đàn cô gia một người thiếp, là cháu gái họ bên nhà ngoại của Thái tử phi Tiểu Dương Thị. Cháu gái họ của Thái tử phi? Ngày thành hôn cận kề, nhà trai còn chưa làm trò gì, sao nhà gái chúng ta có thể vội vã dâng thiếp vậy chứ? Họ không phải là dâng thiếp, mà Dương gia muốn dùng một người của mình để dễ bề thao túng một chủ mẫu mù như ta. Dương gia muốn thông qua việc khống chế ta để ép Tạ gia chúng ta phải chọn phe. Giờ Dương gia đã hành động rồi, Tạ gia muốn đối phó thì phải mời bằng được người cha đã 3 năm chưa xuất quan kia ra mặt. Lão nô nghe nói Đàn cô gia đã từ chối rồi ạ. Từ chối hay không thì cũng phải đích thân gặp mặt mới biết thật giả. Chuẩn bị xe, đến Thanh Vân Lâu. Như Nguyệt, em ở đây đợi ta. Dạ. Đàn Thanh Viễn, huynh là mối duyên tốt trong lòng mẹ ta, đừng làm ta thất vọng. Người này là Lục Điện Hạ Lục Vân Triệt, công tử có tiếng ở kinh thành, cũng là đích tử được bệ hạ sủng ái nhất. Ta tuyệt đối không thể để hắn nhìn ra sơ hở. Mỹ nhân mù là đích nữ của Cảnh Dương hầu phủ. Cô ấy làm gì ở đây? Giờ Dương gia luôn nhắc đến việc lập hoàng trưởng tôn, nhằm gây sức ép với triều đình. E rằng cô ấy cũng bị cuốn vào chuyện này rồi. Quân muội muội, sao muội lại đến đây? Nghe nói Dương gia đã tặng cho Lan Quân một tiểu thiếp. Lan Quân định nhận cô ta sao? Đó là do kẻ khác có ý hãm hại. Ta đã thẳng thừng từ chối. Người đó đã quay về phủ rồi. Quân muội muội, chẳng lẽ muội không tin ta sao? Ta Đàn Thanh Viễn xin thề với trời, trong lòng ta chỉ có mình Quân muội muội, sẽ không nạp thiếp. Nếu không ta... Lan Quân, không cần nói nữa, ta tin huynh. Lan Quân, hôm nay ta đến đây thực ra là muốn nói với huynh. Mắt của ta... Có những chuyện quả nhiên phải tận mắt chứng kiến mới từ bỏ được. Quân muội muội, giờ rồi muội nói gì vậy? Ta muốn nói, Lan Quân, bên cạnh huynh có người. Hình như ta nghe thấy tiếng thở của hai người. Quân muội muội, có lẽ muội nghe nhầm rồi. Đó là tiếng gió ngoài cửa thôi. Tiếng gió? Tiếng gió mà có mùi son phấn sao? Trời lạnh rồi, huynh nhớ giữ gìn sức khỏe. Quân Di không tiện ở lại lâu, ta đi trước. Quân muội muội đi thông thả. Đàn Thanh Viễn đúng là quá đáng lắm rồi. Lan Quân, ta là người Dương gia bên Thái tử phi đó. Chàng thật sự không nạp ta sao? Lúc trước ta quỳ xuống xin lấy đứa mù đó,
Chẳng qua là lấy cái danh chung thủy để nhận ưu ái của bệ hạ. Hơn nữa, ta còn là một thám hoa. Vị thế của Cảnh Dương hầu phủ trong tay cô ta, ta nhất định phải nắm chặt trong tay. Vậy chàng thật sự muốn lấy cô ta sao? Dĩ nhiên phải lấy. Đợi cô ta vào cửa, ta sẽ lập tức lập nàng làm thiếp. Một đứa mù như cô ta thì làm gì được chứ. Đến lúc đó, quyền quản gia hay chuyện con cái đều là của nàng hết. Cô ấy nghe thấy hết rồi. Nhưng một nữ tử yếu đuối lại còn mù lòa thì vị hôn phu chính là chỗ dựa duy nhất của cô ấy. Cô ấy đã không nhìn thấy gì, trái tim cũng phải giả vờ ngây ngô. Quân muội muội, sao muội lại ở đây? Lan Quân, ta đến để nhắc Quân đừng quên uống thuốc đó. Uống thuốc? Uống thuốc gì? Là thang thuốc mà Quân bảo Trần An đại phu bốc cho đó. Ông ấy có dặn kỹ là phải uống thuốc đúng giờ, phải dùng lâu dài mới có hiệu quả. Quân tiếp tục đi. Tiếp tục? Chẳng lẽ cô ta... Dương muội muội, nàng tin ta đi, không phải như muội nghĩ đâu. Người mù như cô ta thì sống được bao lâu chứ? Đến lúc đó ta sẽ giao cô ta cho nàng, nàng muốn làm gì cũng được. Với lại ta có bản lĩnh gì, nàng sẽ sớm biết thôi. Ai ở bên ngoài đó? Nếu để vị hôn phu của cô phát hiện, liệu cô có hủy hôn được không đây? Chẳng lẽ đứa mù đó chưa đi, nghe thấy rồi sao? Không được, hôn sự này tuyệt đối không được có sai sót. Ai ở đó? Nếu để hắn phát hiện ta đang nghe lén lại còn ở cùng nam nhân khác, chắc chắn sẽ bị đàn gia đổi trắng thay đen, thì khó mà hủy hôn. Đã dám đến tận đây Bắc Giang, giờ lại biết sợ sao? Đàn thám! Đừng. Một người mù như cô ấy làm sao có thể tìm đúng miệng ta được chứ? Tạ đại tiểu thư, sơ hở trên người cô còn thú vị hơn Đàn Thanh Viễn nhiều. Giúp ta che giấu, coi như ta nợ ngài một ân tình, được không? Được thôi, vậy phải xem cô bắt chước có giống hay không. Hả? Đàn thám hoa là bổn điện hạ. Di thần tham kiến Lục điện hạ. Điện hạ, bên kia có người sao? Làm gì có ai? Chỉ là một con mèo quang thôi. Bổn điện hạ vừa nãy có chơi với nó một lúc. Cái gì? Người mới là mèo ấy, cả nhà ngươi đều là mèo quang hết. Muốn chơi cùng không? Ở đây có rất nhiều mèo quang, hay chạy nhảy lung tung, lại mang mầm bệnh. Điện hạ vẫn nên cẩn thận thì hơn. Nếu đã vậy, Di thần cáo lui. Đàn thám hoa, ngày đại hôn sắp đến, vậy mà lại cùng cháu gái của Thái tử Phi lén lút hẹn hò. Ngươi không sợ Tạ đại tiểu thư biết sao? Sao tên công tử này biết được? Nếu chuyện này mà ầm ĩ lên, hôn sự này không được có sai sót. Mình phải mau đi mua ít quà dỗ dành cô ta. Di thần, tạ ơn điện hạ quan tâm. Không xong rồi tiểu thư, em thấy cô Gia và Dương không cần nam nhân này nữa. Ý của tạ đại tiểu thư là... Đây là chuyện của thần nữ. Đa tạ Lục điện hạ giúp đỡ, sau này ta nhất định sẽ trả lại ân tình. Vậy thì ta lại thấy tò mò. Một nữ nhân yếu đuối lại mù hai mắt thì tính trả ơn bằng cách nào? Hắn đang mỉa mai mình là kẻ mù sao? Người mù thì sao chứ? Phụ hoàng của Lục điện hạ, tức là bệ hạ, ngày trước cũng từng là ăn xin. Chẳng phải cũng gây dựng nên cơ đồ, trở thành một vị minh quân, được muôn dân kính trọng sao? Xin điện hạ đừng coi thường ta. Như Nguyệt, chúng ta đi. Chỉ là một nữ tử yếu đuối, còn chưa gả đi mà đã bị người ta ép phải chấp nhận một thiếp thất. Nếu cô ấy có thể hủy bỏ hôn sự này, không để Tạ gia bị lợi dụng, có lẽ sẽ giúp ta ổn định được cục diện hiện nay. Tiểu thư, chuyện này giờ sao đây? Đàn công tử không phải mối duyên tốt, mắt của người lại không nhìn thấy, phu nhân lại mất sớm, thế tử gia lại bế quan không ra ngoài, ai có thể cứu chúng ta ra khỏi vũng bùn này đây? Chẳng phải trước mắt có sao? Tiểu thư, người thật sự định đi tìm lão hầu gia sao? Hôn sự với đàn gia này, ta tất nhiên không cần nữa rồi, nhưng ta muốn mượn chuyện hủy hôn lần này để làm chuyện quan trọng hơn cho Tạ gia. Trong phủ có ai mà không biết, trước giờ lão hầu gia chỉ trọng dụng những con cháu có năng lực thôi. Như Nguyệt, sao em biết tiểu thư nhà em vô dụng chứ? 3 năm nay ta luôn không lộ diện nên mới bị người ta xem thường. Dù sao ta cũng là tác giả viết truyện cung đấu, mấy chuyện bày mưu tính kế chỉ là chuyện nhỏ. Em cứ ở đây đợi ta, khi chưa có lệnh của ta thì không được vào. Nhưng mà mắt cô người... Mẹ, thế gian này có lẽ chẳng có người tốt để dựa dẫm. Vậy con cần gì che giấu bản thân nữa? Người yên tâm, con gái nhất định sẽ sống như những gì người mong đợi. Phải làm sao đây? Tiểu thư lần đầu tiên đến Tùng Hạc viện của lão hầu gia, tính khí của lão hầu gia lại nóng nảy.
Lát nữa không khéo tiểu thư lại bị đuổi thẳng ra ngoài. Cháu gái xin thỉnh an tổ phụ. Quân Nhi, sao con lại tới đây? Ngồi đi. Dạ. Đứa cháu mù quáng này sao lại tới đây? Thay đổi nhiều thật đó. Quân nha đầu, chuyện Dương gia tặng thiếp không thể trách tổ mẫu con, càng không trách được Thanh Viễn. Đó là ý của Dương gia và Thái tử phi. Tại gia cũng không còn cách nào khác. Tổ phụ, người chắc chắn muốn để hầu phủ chịu chung số phận sao? Ý con là sao? Tiểu thư, sao rồi ạ? Lão hầu gia đồng ý hủy hôn chưa? Sao ông ấy có thể dễ dàng đồng ý chứ? Chuyện này liên quan đến lợi ích nhiều bên, tổ phụ không tỏ rõ thái độ. Tiểu thư, vậy phải làm sao đây? Thái tử tâm trí như đứa trẻ, bệ hạ mãi vẫn chưa lập hoàng tôn. Dương gia vội rồi. Bọn họ muốn kéo Tạ gia ngồi chung một thuyền để giúp bọn họ nối đỡ. Tiểu Dương thị chính là quân cờ họ phái đến để giám sát và thay thế ta sau này. Nhưng chuyện này phải làm sao ạ? Mời cha ta xuất quan. Chỉ có cha ta mới có thể chạm đến chút áy náy cuối cùng trong lòng tổ phụ. Tổ phụ, Dương gia đang ép người rơi vào bẫy đó. Con bé mới tí tuổi đầu mà có thể nhìn thấu được sự tranh giành triều đình. Ở sau chuyện này, Quân nha đầu, sao con biết được ta sẽ không trực tiếp bỏ rơi con và coi như không có mối hôn sự với đàn gia? Người sẽ không. Tại sao? Vì con là đứa con gái duy nhất của con trai người, mà người cha trạng nguyên của con là người có ích nhất trong hầu phủ này. Có bản lĩnh thì đã sao? Chẳng phải cũng trốn trong nhà, không chịu ra ngoài sao? Còn không phải là do tổ phụ hại sao? Con có ý gì? 3 năm trước, nhà ngoại của con bị vu oan mưu phản. Người đang ở vị thế cao, chỉ cần cầu xin một vài lời, nhà ngoại đã không phải chịu cảnh tan cửa nát nhà. Nhưng người đã không làm. Cha không thể bỏ mặt cô ấy được. Con cầu xin cha đó cha. Cha! Cha! Phu nhân! Tổ phụ, cha con đã bị người hại. Những năm qua, người có hối hận không? Giờ đây, mình ở hầu phủ không có chỗ dựa, chỉ có thể lấy sự áy náy của tổ phụ để đánh cược ép người xuất quan. Chỉ cần con có thể khiến cha con bước ra khỏi cánh cửa đó, ta sẽ giúp con hủy bỏ hôn sự này. Cháu gái sẽ không phụ kỳ vọng. Chỉ cần cha xuất quan thì chuyện hủy hôn dĩ nhiên không thành vấn đề. Quan trọng hơn, chỉ có cha mới giữ vững được Tạ gia. Không đơn giản, thật không ngờ. Chỉ 3 năm đã khiến đứa cháu gái mù lòa và yếu đuối của ta trở nên mạnh mẽ đến vậy. Ta cũng muốn xem thử con bé sẽ dùng cách gì khiến con trai thanh lạc tâm quả dục, không còn thiết tha sống của ta xuất quan. Tiểu thư, người nói có thể khiến Thế tử gia xuất quan, nhưng Thế tử gia 3 ngày qua vẫn chẳng đối ngoại. Chuyện này làm sao có thể chứ? Nếu ông ấy thực sự không quan tâm, vậy tại sao mỗi lần ta bị cắt xén tiền, đến hôm sau quản sự liền bị âm thầm thay thế chứ? Nếu một nam nhân đã yêu một nữ nhân sâu đậm thì làm sao lại không yêu thương giọt máu duy nhất mà bà ấy để lại? Có lẽ cha của nguyên chủ cố ý tránh mặt con gái là vì có nỗi khổ tâm riêng, nếu không thì một vị trạng nguyên sao có thể đột nhiên như vậy? Tiểu thư, đàn cô gia mang lễ vật hậu hĩnh tới, nói là muốn gặp người. Vừa hay, tự dẫn xác đến cửa rồi. Không bằng để ngươi chăm thêm một mồi lửa cho cha ta. Bà bảo đàn công tử đến viện cha ta hành lễ một tiếng, rồi đưa hắn qua đây. Dạ. Tiểu thư, sao lại làm vậy? Chút nữa em sẽ biết thôi. Quân muội muội, cô ta tuy đã mù rồi nhưng trông lại càng đẹp hơn. Cô ấy tuyệt sắc như vậy, thảo nào đã mù lòa, đàn Thanh Viễn cũng chẳng nỡ từ bỏ mối hôn sự này. Có phải đàn công tử đến rồi không? Lúc trước còn gọi ta là Lan Quân mà, sao giờ lại thành đàn công tử rồi? Xem ra cô ta thật sự giận rồi, là ta. Bên cạnh còn có người lạ sao? Cô ta không phải không nhìn thấy sao? Sao lại cảnh giác đến vậy? Tên công tử Lục điện hạ này cứ đòi đi theo, đúng là phục luôn. Đúng,
Là tiểu sai của ta. Hôm nay Quân đã gặp cha ta chưa? Nhạc phụ vẫn không chịu ra khỏi phòng. Ta đã hành lễ bái kiến ở ngoài sân rồi. Quân muội muội, việc dương gia dân thiếp không phải là ý của ta. Ta đã nói chuyện với mẹ ta rồi, sẽ đưa cô ta đến trang viên. Không ngờ vị thám hoa lan này lại nghiện lừa người đến vậy. Xem ra đàn Thanh Viễn này đã hạ quyết tâm muốn bám víu vào dương gia rồi. Đưa đi. Đàn công tử, Tiểu Dương Thị là cháu gái họ của Thái tử Phi. Đâu phải Quân nói đưa đi là đưa đi được. Vậy ý của quân muội muội là dựa vào khí thế cứng cỏi lúc trước, lẽ ra nên nói chuyện hủy hôn mới đúng. Nếu như hai nhà đàn dương vì chuyện hủy hôn mà vạch mặt nhau, ta nhất định sẽ thay phụ hoàng lôi kéo Tạ gia để giúp ích cho triều đình. Dù sao thì cũng phải về chung một nhà. Miếng ngọc bội này Huynh thay ta tặng cho Dương muội muội. Dù ta không tiện ra ngoài, chuyện dân trà cũng miễn đi. Cứ để cô ấy hướng về phía đông nam, dập đầu 3 cái là được. Cô ấy đang dùng thân phận chính thức để tặng quà cho thiếp thất. Quân muội muội, muội đồng ý cho ta nạp thiếp sao? Ta là một người mù, được gả cho Huynh đã là may mắn, sao dám mong muốn xa vời. Dương muội muội, ta chấp nhận. Lấy lùi làm tiến, biến khách thành chủ. Nước cờ này của Tạ Thành Quân thật cao tay. Đàn công tử, cũng không còn sớm nữa, Huynh về đi. Ta sẽ bẩm báo chuyện này với mẹ ta ngay. Chờ ta mang kiệu lớn tới, rước muội về nhà. Nạp thiếp thì đã sao, ngoài ta ra còn ai thèm lấy cô ta nữa chứ. Chỉ có thể chấp nhận ta thôi. Muốn xem trò cười của ta không được rồi ha. Chịu chấp nhận số phận hả? Tiểu thư, người thực sự chấp nhận à? Đi, đem chuyện đích nữ mù lương thiện nén đao chấp nhận nạp thiếp truyền đi càng xa càng tốt. Đặc biệt phải để người trong viện của cha ta biết được. Em biết rồi, tiểu thư muốn lợi dụng tên đó để ép thế tử gia xuất quan. Cha, con muốn xem thử con gái cha bị ức hiếp đến mức này rồi, cha có thể thanh tu nữa không? Quả nhiên là giả vờ. Chuyện này thú vị rồi đây. Thanh kiếm để phá hỏng cục diện đã bị ta tìm thấy rồi. Ngươi nói Dương gia, Đàn gia và cả hầu phủ lại dám sỉ nhục Quân nhi sao? Đúng vậy thế tử gia, tiểu thư tội nghiệp quá. Dù trong lòng uất ức, nhưng vẫn phải chấp nhận chuyện này. Vốn mắt tiểu thư đã không thấy gì, nếu vì chuyện này mà uất hận trong lòng, thì e là sau này sẽ... Được rồi, gọi Quân nhi đến gặp ta đi. Dạ. Như Nguyệt, ngươi lui xuống đi. Dạ. Đây chính là ông cha hờ của mình Tạ Khiêm. Tuy từng là trạng nguyên, nhưng chỉ biết rút đầu trong nhà, nể tình ông ấy cam tâm vì mẹ mà bế quan tu tịnh suốt 3 năm qua, không cần nhắc lại chuyện cũ nữa. Quân nhi, con tới rồi tìm chỗ ngồi đi. Biết rõ mình là người mù, mà đến cả việc giả vờ dìu cũng không muốn sao? Cũng tốt, hôm nay mình phải xem thử, trong lòng của người cha này rốt cuộc là còn có đứa con gái này hay không. Ê, cẩn thận. Cha vẫn còn lo lắng cho Quân nhi mà. Con với Thanh Viễn không phải tâm đầu ý hợp sao? Tình nghĩa Huynh ấy quỳ ở từ đường, con đã nhớ suốt 3 năm, coi như đã trả xong. Một mặt Huynh ấy lén nạp Tiểu Dương Thị, mặt khác lại âm thầm lừa dối con. Tình nghĩa giữa con và Huynh ấy đã hết từ lâu. Cho nên con mới bày ra màn khổ nhục kế này để ép ta xuất quan, giúp con hủy bỏ mối hôn sự này. Cha, Dương gia đã tính toán kỹ lưỡng để khống chế Tạ gia chúng ta rồi. Nếu như cha muốn nhìn thấy con xuống dưới bầu bạn với mẹ, thì cha cứ tiếp tục giả điếc giả ngơ đi. Biết là cha không dễ xuất quan đâu, nhưng những gì con muốn nói cũng đã truyền đạt cho cha rồi. Giờ chỉ chờ đàn Thanh Viễn châm thêm mồi lửa cuối cùng thôi. Quân nha đầu, con về đi. Ta đã nói trước rồi, trừ khi cha con xuất quan, nếu không ta sẽ không giúp con đâu. Quả nhiên dựa vào nam nhân không bằng dựa vào mình. Tổ phụ, nếu mọi người đã không quan tâm thì con sẽ xử lý chuyện này theo cách riêng của con.
Tới lúc đó mọi người đừng có hối hận. Tiểu thư, hôm nay là thọ yến của Tính Quốc công. Không ngờ tiểu thư lại chịu theo lão hầu gia ra ngoài đi dạo. Phải tới chứ. Nếu không thì làm sao ta gây ra chuyện lớn được. Như Nguyệt, em kể cho ta nghe về buổi yến tiệc hôm nay đi. Năm xưa hoàng thượng và tiên hoàng hậu quen biết nhau ở phủ này đó à. Hoàng thượng thương tiên hoàng hậu lắm, vì người mà không nạp thiếp luôn. Thọ yến hôm nay hoàng thượng cũng tới chúc mừng đó. Như Nguyệt, em có chắc là đã làm y phục theo đúng lời ta dặn không? Chắc chắn mà tiểu thư, em đã cất công tìm thợ may giỏi nhất kinh thành để làm đó ạ. Vậy thì tốt. Ta ngửi thấy mùi hoa lê. Em dẫn ta qua đó. Hôm nay ăn mặc như vậy, rốt cuộc cô ấy muốn làm gì? Tiểu Lục, con nhìn gì vậy? Phụ hoàng, sao người lại tới đây? Nơi này là nơi trẫm và mẫu thân con thường xuyên tới lui. Trẫm thấy nhớ nàng ấy quá. Bộ đồ này, dáng vẻ này, chính là tiên hoàng hậu. Hoàng hậu của trẫm quay về rồi. Phụ hoàng, không phải đâu. Cô ấy là cháu gái của Tạ Quyên, Cảnh Dương hầu phủ, Tạ Thành Quân. Cái gì? Kiểu trang phục này của tiên hoàng hậu, nếu ta đoán không lầm, trong cung chắc chắn có người xuyên không? Ngươi là ai? Tham kiến bệ hạ, thần nữ là cháu gái của Tạ Uyên, Cảnh Dương hầu phủ, Tạ Thành Quân. Đồ bất hiếu, ai cho con ăn mặc như thế này? Tổ phụ, người cũng ở đây à? Nếu không nhờ chỉ thị của người thì người mù như con sao dám tự Tạ ý lão hành hầu động? gia có ý gì đây? Ông ta rõ ràng biết phụ hoàng nhớ mẫu hậu đến mức lâm bệnh, nên cố ý để cháu gái giả trang thành dáng vẻ của mẫu hậu. Chẳng lẽ là không chấp nhận hôn sự với đàn gia, nên muốn đưa cháu gái vào cung? Quân nha đầu, ta kêu con mặc đồ như vậy hồi nào hả? Tổ phụ, không phải người bảo con bắt chước y phục của nữ thần trong bức họa cổ sao? Quân nhi mặc vậy không đúng sao? Chuyện này chẳng lẽ đây là chiêu mà nha đầu này chuẩn bị? Nó không muốn gả vào đàn gia, chẳng lẽ muốn vào cung sao? Đúng là to gan bằng trời. Bệ hạ thứ tội, cháu của di thần không hề có ý mạo phạm tiên hoàng hậu. Hơ. Con nha đầu này, về nhà ta sẽ tính sổ với con. Bệ hạ, xin nghe lão thần giải thích. May quá, tổ phụ, cha, lần này dính dáng tới hoàng gia, xem hai người có ra tay không? Tạ đại tiểu thư, cô định giở trò gì vậy? Là Lục điện hạ sao? Lục điện hạ yên tâm, thần nữ không có ý vào cung. Hôm nay thực sự chỉ là hành động vô ý. Vô ý sao? Cô giả trang thành dáng vẻ của mẫu hậu ta, chẳng phải muốn khiến người ta không dám động vào cô sao? Nhân đó thoát khỏi hôn sự với đàn gia phải Tên không? công tử này phản ứng nhanh thật. Điện hạ nói gì cơ? Thần nữ không hiểu, thần nữ cáo lui. Tiểu thư, chuyện hôm nay lão hầu gia và lão phu nhân chắc chắn sẽ không bỏ qua cho người Ai đâu. mà tin một kẻ mù lại có tâm kế như vậy chứ? Tội này tất nhiên phải để tổ phụ gánh. Đi, về xem náo nhiệt. Ông đó à, ông điên sao? Tiên hoàng hậu là cấm kỵ của bệ hạ, ông không cần mạng nữa à? Thật sự không phải ta. Không phải ông thì còn ai? Đứa mù đó mà nghĩ được như vậy à? Bảo ông thay mặt dương gia để tấu chương lập hoàng thái tôn thì cứ lề mề do dự. Lần này còn dám vuốt râu hùm trên đầu bệ hạ rồi. Ông đúng là Tạ đại ngốc. Còn không phải do dương gia ép sao? Nếu không phải bà cấu kết với dương gia, tặng thiếp cho đàn gia, thì có chuyện này không? Bà sống cả đời rồi mà cứ bị dương gia dùng làm bia đỡ đạn, chính là muốn ép Tạ gia phải chọn phe thái tử phi. Ta cho bà biết, Tạ Quyên ta chỉ trung thành với bệ hạ, không tham gia tranh quyền. Nếu còn hồ đồ thì rời khỏi Tạ gia cho ta. Ông, ta không nói với ông nữa. Bà... Tiểu thư, lão phu nhân lần này sợ thật rồi, thật hả dạ? Đúng vậy. Tiểu thư, chuyện lớn thế này, nếu bệ hạ trách phạt thì làm sao? Tổ phụ có công phò tá, lại không tùy tiện chọn phe. Bệ hạ sẽ không đụng đến người đâu. Ta làm vậy, ngược lại còn rất hợp ý người. Người thà để ta tiến cung, còn hơn để ta gả vào đàn gia.
bị người khác nắm thớp. Cha gây họa lớn rồi. Cha căn bản không biết tiên hoàng hậu có vị trí thế nào trong lòng bệ hạ. Tiểu thư, Thế tử gia từ phòng thiền đi ra rồi. Nếu không dùng biện pháp mạnh thì người bướng bỉnh như cha ta sẽ không chịu ra đâu. Ta không biết vị thế của nương nương ra sao, nhưng nếu còn không ra tay thì sau này ai cũng đè đầu ta được. Tạ Trạng Nguyên, người ta đang đè đầu cha con xuống vũng bùn, còn bắt con gái con cho dù chưa gả đi đã phải làm thiếp. Tạ Trạng Nguyên, chẳng phải con có tài quan trọng sao? Con đòi lại công bằng cho chúng ta đi. Con phải đưa được đứa mù của Tạ gia về đây cho ta. Một khi nó vào cung, chúng ta sẽ không còn nhận được sự ủng hộ của Tạ gia. Chuyện hoàng thượng lập hoàng tôn vô cùng quan trọng. Dạ, hôn sự này là do Tạ Khiêm và đàn gia định đoạt, Tạ Quyên không thể ngăn cản được. Còn về Tạ Khiêm, hắn tuyệt đối không xuất quan được. Lát nữa ta và mẹ con sẽ cùng con đi đưa hôn thư là được. Dạ cha. Con còn trẻ mà đã lụy tình, nên cứ trốn trong phòng. Cha con đã già rồi, hầu phủ rộng lớn thế này, cần phải có người gánh vác. Con không thấy sót cho cái thân già này của cha thì cũng nên sót cho con gái ruột của con chứ. Con cũng có nỗi khổ tâm, vì lỡ biết được bí mật của bệ hạ nên phải trốn đi. Nếu không hầu phủ có lẽ đã sớm bị tên bạo chúa đó tiễn đi rồi. Cha, nếu như vì chuyện này vương gia tặng thiếp thân thật sự không được thì hủy hôn đi. Cha ta cuối cùng cũng đồng ý hủy hôn rồi. Hủy hôn? Lấy danh nghĩa gì mà hủy hôn chứ? Chẳng lẽ nói nha đầu nhà mình không dung tha thiếp thất? Hơn nữa sau khi hủy hôn thì quân nha đầu phải làm sao đây? Cứ ở nhà làm bà cô già suốt đời sao? Hơn nữa Đàn Thanh Viễn và nha đầu nhà mình vốn là thanh mai trúc mã, nó nỡ lòng hủy hôn sao? Xem ra mình đoán không lầm, trong lòng cha và tổ phụ rốt cuộc vẫn thương mình. Cha, con sai rồi. Quân Nhi, sao con lại tới đây? Con không thích Đàn Thanh Viễn, con muốn hủy hôn. Ngươi đi trước đi. Cha, khi mẹ còn sống đã từng nói, nam nhân nạp thiếp sẽ bị nghiện đó. Lấy một người thì sẽ lấy thêm vô số người. Giờ hắn đối xử tốt với con chẳng qua chỉ là diễn kịch thôi. Đến khi hắn công thành danh toại thì thê tử mù lòa như con sẽ là cái gai trong lòng hắn, từ từ phá hỏng hết mọi tình nghĩa. Hơn nữa, hắn lấy con vốn dĩ không hề tự nguyện. Sau này nếu như các tiểu thiếp của hắn hợp sức lại bắt nạt con, một người mù như con sao còn đường sống? Con không muốn ngày ngày đối mặt tiểu thiếp, càng không muốn tổ phụ bị dương gia ép buộc và lợi dụng. Quân Nhi, nhưng sau khi hủy hôn, con biết đi đâu về đâu đây? Dù con có gả vào nhà ai thì cũng phải chịu uất ức thôi. Không bằng cứ ở lại nhà cùng cha tu hành. Chỉ cần có cha, con sẽ được hưởng phước. Sau này nếu như cha qua đời, của hồi môn mà mẹ để lại cũng đủ để con thuê người hầu sống an nhàn đến già rồi. Hồ đồ, tu hành cực khổ lắm. Khổ gì chứ? Sau này con gái không cần hầu hạ cha mẹ chồng, không cần tranh sủng đấu đá, không cần sinh con đẻ cái, như vậy chẳng phải rất tốt sao? Việc này ta không quản. Hôn sự là do cha con định, để cha con tự xuất quan đi hủy hôn đi. Con xin cha giúp con hủy hôn đi mà. Quân muội muội, ta tới đưa sính lễ đây. Đến đúng lúc lắm, vừa hay mượn ngươi làm mồi lửa. Nếu cha không muốn thì cứ để con tự mình giải quyết. Quân muội muội, ta mang sính lễ đến rồi. Đàn công tử xin mời về cho. Hôn sự này ta không lấy nữa. Quân muội muội sao lại vậy chứ? Có phải vì Tiểu Dương Thị không? Ta đã trả cô ta về rồi. Chính thê của ta vĩnh viễn chỉ có một mình muội thôi. Không liên quan đến cô ta. Quân muội muội, hôn sự này là lệnh của cha mẹ, không muốn lấy cũng phải lấy. Buông ta ra. Hôn thư này muội phải nhận, không nhận cũng phải nhận. Đàn Thanh Viễn, cưỡng ép hôn sự, đây chính là hành động của một kẻ đọc sách như ngươi hả? Lục điện hạ, đây là chuyện riêng của đàn mổ. Đã có hôn thư ở đây, cho dù ngài là hoàng tử cũng không thể can thiệp được đâu. Cha, tổ phụ, Quân Nhi bất hiếu. Hôm nay con xin đi theo mẹ. Dừng lại. Quân Nhi bất hiếu. Hôm nay xin được về với mẹ. Dừng lại. Quân Nhi, chuyện hủy hôn cứ để cha nói.
Con cứ sang Tây Viện ở, đừng hỏi gì hết. Như Nguyệt, đưa tiểu thư về phòng. Tạ huynh, chuyện này là sao? Bọn ta có chỗ nào không tốt? Sao huynh lại đòi hủy hôn vậy? Đàn huynh, đại tẩu, nhà hai người rất tốt, là ta không tốt. Năm đó ở tang lễ của dân nương là ta không chăm sóc tốt cho Quân Nhi, khiến con bé bị tật nguyền về mắt. Giờ mắt nó đã mù lòa, không thể gánh vác trọng trách của một chủ mẫu. Đại tẩu dù yêu thương nó, còn đặc biệt tìm Dương tiểu thư đến để giúp nó. Nhưng Dương tiểu thư dù sao cũng chỉ là thiếp. Sau này hai nhà qua lại, chẳng lẽ để thiếp thất đi sao? Ta đã bàn bạc với cha ta, sau này sẽ để Quân Nhi ở nhà tu hành cùng ta, cứ để Thanh Viễn tìm hiền thê khác, phu thê đồng lòng, không còn mối lo nào nữa. Tiền đồ mới có thể rộng mở chứ. Con không đồng ý. Nhạc phụ, con không nạp thiếp nữa. Con sẽ lập tức đưa Dương thị đi. Trong lòng con chỉ có mỗi Quân muội muội. Mình tham lam, có tính toán là thật, nhưng trong lòng mình cũng thật lòng yêu thích người mù đó. Hơn nữa cô ta sắc nước hương trời, vốn đã là người của mình rồi. Đàn Thám Hoa, ta không biết trong lòng ngươi có mỗi con gái ta hay không. Ta chỉ biết là nếu nó thật sự gả cho ngươi thì không còn đường thoát nữa. Nhạc phụ, con sẽ không phụ lòng muội ấy. Con sẽ tốt với muội ấy cả đời. Cả đời dài lắm. Về hỏi cha mẹ ngươi xem, lời này họ có tin không? Bây giờ hủy hôn, đôi bên còn giữ được thể diện. Nếu như phải làm lớn chuyện thì lại phụ mất tình nghĩa, thanh mai trúc mã. Đàn huynh, mọi chuyện đã nói rõ ràng rồi. Sính lễ này ta không nhận. Mong đàn huynh chọn cho Thám Hoa Lan một hiền thê khác. Dạo gần đây trong kinh thành có người nói Tạ gia bọn ta có tham vọng trèo cao. Ta nói cho các người biết, con gái ta vĩnh viễn không làm thiếp. Nếu nó mà muốn làm thì ta sẽ tiễn nó đi trước. Lời này là đang nói cho ta nghe, muốn ta về bẩm báo với phụ hoàng. Phi cũng là thiếp Tạ đại tiểu thư tuyệt đối sẽ không vào cung. Kẻ mù như cô ta có thể làm chủ mẫu của đàn phủ đã là may mắn lắm rồi, vậy mà còn đòi hủy hôn. Sao cô ta dám? Ngươi đi đâu đó? Nếu hắn không phải là hoàng tử được hoàng thượng sủng ái nhất thì ta đã sớm tiễn hắn đi rồi. Mời tránh ra. Lục điện hạ, ta còn phải đích thân đi hỏi Quân muội cho rõ. Nếu đây không phải là ý của muội ấy thì ta sẽ không hủy hôn đâu. Ngươi là nam nhi, Tân Khoa Thám Hoa, còn không tự quyết định được hôn sự thì nữ nhi yếu đuối mù lòa như vậy làm sao mà tự quyết được? Số phận của cô ấy đều dựa vào lương tâm của người bên cạnh. Bọn ta quen nhau từ năm 4 tuổi, 9 tuổi đính hôn. Muội ấy đã là người của ta rồi, ta sẽ giữ thật chặt muội ấy trong lòng bàn tay. Lại còn coi người ta như vật sở hữu, vô lý hết sức. Như Nguyệt, bình qua này vẫn còn dùng được, đưa nó đi cùng ta. Ê, tiểu thư, sao người chẳng lo lắng gì vậy? Cũng chẳng rõ chuyện hủy hôn hôm kia đã giải quyết đến đâu rồi. Đừng lo quá. Dù sao cha ta cũng là trạng nguyên, ông ấy có thể lo liệu được. Tiểu thư, người và đàn công tử đã đính hôn hơn 8 năm rồi. Người thật sự cam lòng sao? Một gã tồi giả tạo như hắn, ta có gì mà không nỡ chứ. Hơn nữa, mặc dù ta là người mù, nhưng ta cũng khao khát một đời một kiếp một đôi. Phu quân mà có quá nhiều nữ nhân thì thê tử rất dễ sinh bệnh đó. Sau này không chỉ là u uất mà qua đời, mà còn dễ bị bệnh tật dày vò rồi mất sớm. Ở hiện đại, phụ nữ bị mấy gã lăng nhăng hại đến mức mắc phải căn bệnh xã hội nhiều không kể xiết. Đàn công tử, Lục, ai ở đó vậy? Đàn công tử sao ngài lại đến đây? Như Nguyệt, em lui xuống trước đi. Quân muội muội, huynh xin lỗi, để muội chịu thiệt thòi rồi. Đợi một lát nữa, huynh sẽ đưa tiểu Dương thị về. Huynh hứa một đời một kiếp một đôi. Đàn công tử, những dự tính mà hôm đó huynh bàn với tiểu Dương thị ta đã biết hết rồi. Muội nghe lén ta nói chuyện. Quân muội muội, đó chẳng qua chỉ là lời lẽ của ta dùng để thoái thác tiểu Dương thị thôi, không thể coi là thật đâu. Nhưng ta đều đã tin, không chỉ coi là thật mà còn nhìn thấy rõ nữa. Ta thà sống cả đời than tu, còn hơn phải gả cho huynh. Tạ Thành Quân, muội định gây chuyện tới bao giờ? Một người mù như muội, ta lấy muội làm chính thê, muội không biết ơn ta mà còn đòi hủy hôn, sao muội dám chứ? Hả? Đàn Thanh Viễn, buông ta ra. Lại dám ra tay với cô ấy? Dừng tay. Đàn Thám Hoa, ngươi quá đáng rồi đó. Liên quan gì đến ngài? Tạ Thành Quân là của ta, chỉ có thể là của ta. Loại người như cô ta căn bản không xứng với ta, còn mơ tưởng vào cung làm phượng hoàng, nằm mơ đi. Không phải cô bị mù sao? Sao ra tay chuẩn xác như vậy? Cô thật sự không nhìn thấy sao? Cô dám đánh ta?
Tạ Thành Quân, con tiện nhân này chán sống hả? Không ngờ cô còn biết võ công. Chắc là Lục điện hạ quên rồi. Lúc ta chưa mù, từng theo tổ phụ học võ. Giờ tuy mắt không nhìn thấy nữa, nhưng tai và mũi lại đặc biệt nhạy, coi như ông trời bù đắp vậy. Thật sự là như vậy sao? Hy vọng có thể dọa được vị hoàng tử này. Lục điện hạ, nếu ngài tới cùng đàn Thanh Viễn thì phiền ngài đưa hắn về cho. Được thôi. Cô không muốn vào cung thật sao? Lục điện hạ, thần nữ đời này tuyệt đối không làm thiếp. Vào cung làm phi cũng là thiếp. Nếu trái lời thề sẽ bị trời phạt. Bỏ đàn Thanh Viễn rồi, chẳng lẽ cô ấy định sống ở đây cả đời? Ông trời công bằng, sao nỡ làm khổ một phụ nữ yếu đuối chứ? Cô yên tâm, phụ hoàng ta sẽ không tuyển tú đâu. Đa tạ điện hạ. Điện hạ đi thong thả. Không ngờ lại gặp được một kẻ ăn chơi nhưng lại mũi lòng. Với lại Lục điện hạ trông cũng đẹp trai thật. Quân Nhi, Quân Nhi, con đang nghĩ gì vậy? Cha, con có nghĩ gì đâu ạ. Con đã hoàn toàn từ chối đàn Thanh Viễn rồi. Từ nay có thể an tâm tu hành rồi. Bây giờ hôn sự đã hủy bỏ, nhưng ở Kinh Thành sẽ có lời đồn mới. Lời đồn gì vậy cha? Ai cũng nói Tạ gia vội vàng hủy hôn là để gấp rút đưa con vào cung. Giờ đây văn võ bá quan đều chờ xem thái độ của bệ hạ. Cha yên tâm, bệ hạ không để con vào cung đâu. Sao con lại chắc chắn như vậy? Bởi vì trong lòng bệ hạ không ai có thể bằng tiên hoàng hậu. Người đời đều nói đế vương bạc tình, nhưng bệ hạ của chúng ta lại yêu thê tử hơn cả Giang Sơn. Cho dù tiên hoàng hậu đã qua đời. Quân Nhi, sao con biết được? Lẽ nào Quân Nhi cũng biết bí mật của bệ hạ? Cha, người sao vậy ạ? Quân Nhi, con thấy bệ hạ đương triều thế nào? Bệ hạ làm việc có chút khác biệt. Nghe nói khi người còn trẻ cũng từng dụ dỗ cha nạp thiếp sinh con. Nhưng từ khi gặp được tiên hoàng hậu, bệ hạ liền thay đổi hoàn toàn. Không chỉ đánh hạ Giang Sơn, mà còn sẵn lòng cùng hoàng hậu chia sẻ thiên hạ. Sau khi hoàng hậu mất, bệ hạ không vào hậu cung nữa, trong mắt chỉ có triều chính. Thật ra mình còn nghi ngờ vị hoàng đế này cũng là người xuyên không. Nếu không thì khoai lang ngô bắp sao được người quảng bá rộng rãi Quân chứ. Nhi nói đúng lắm. Đại ma đầu đó sống tới 200 tuổi chẳng phải là rất khác thường sao? Thật ra hôm nay cha ở trước mặt Lục điện hạ đã thông báo cho ngài ấy rồi. Đời này con tuyệt đối không làm thiếp. Chắc hẳn lúc này ngài ấy đã báo lại cho bệ hạ rồi. Phụ hoàng hôm nay gọi Hoàng huynh, Hoàng Diệt, Hoàng Tôn đến đây để làm gì vậy? Ông trời đáng ghét. Để thân xác này để cho một mình một đám phi tần và đám con cháu phiền phức. Nhìn thấy họ là thấy bực rồi. Hôm nay gọi các con tới là có chuyện muốn nói với các con. Mẫu phi của các con cũng đã lớn tuổi rồi, ai nấy đều con cháu đầy đàn cả rồi. Hiện giờ thời gian để tang hoàng hậu đã hết, các con đón mẫu phi của mình về phủ của từng người đi. Sau này hiếu thảo với họ cho tốt. Cái gì? Phụ hoàng định đuổi hết phi tần ra khỏi cung sao? Người muốn làm gì đây? Chẳng lẽ thật sự nhắm trúng tiểu thư mù của Tạ gia, muốn dọn dẹp hậu cung để nạp người mới? Phụ hoàng, vạn lần không nên. Mẫu phi của các nhi thần đều là phi tử của người mà. Từ xưa đến nay, làm gì có chuyện hoàng đế còn khỏe mạnh mà các phi tử lại sống cùng những đứa con, đã lập phủ riêng chứ. Đúng vậy, nếu phụ hoàng muốn tuyển tú cũng không cần đưa các mẫu phi ra khỏi cung đâu. To gan, dám chống đối trẫm như vậy. Người đâu? Đại hoàng tử và tam hoàng tử vô lễ với trẫm, lôi bọn họ ra ngoài, phạt mỗi người 30 đại bản. Đừng mà cha. Phụ hoàng, Di thần biết lỗi rồi, phụ hoàng, Di thần biết lỗi rồi, Di thần biết lỗi rồi. Còn ai không phục không? Đều nghe theo sự sắp đặt của phụ hoàng.
Tiểu Lục ở lại, những người khác đến hậu cung thăm mẫu phi của các con đi. Dạ. Người vẫn là thương lão Lục nhất. Nếu Dương gia còn không ra tay, e là Giang Sơn này sẽ thuộc về lão Lục mất. Phụ hoàng, người mệt mỏi rồi phải không? Để nhi thần bóp vai cho người. Vẫn là Tiểu Lục hiểu chuyện nhất. Tất nhiên rồi. Phụ hoàng, nhi thần kể cho người nghe chuyện này. Hôm nay Tạ Khiêm đã ở đàn gia hủy hôn. Tên thám Hoa Lan đó không đồng ý, nên đã đến Tạ gia gây chuyện. Sau đó vị đích nữ bị mù của Tạ gia đã đấm hắn một phát, khiến hắn ngất xỉu luôn. Cuối cùng là con đưa hắn về. Hả? Bị xỉu hả? Nha đầu này dữ dằn ghê. Tạ Khiêm đã nói gì với con? Hắn nói sau này sẽ dẫn con gái đi tu hành. Còn nói con gái hắn tuyệt đối không làm thiếp. Nếu sau này con gái hắn làm thiếp, hắn sẽ tự tay tiễn con gái đi. Cái gì? Phụ hoàng lo lắng như vậy, chẳng lẽ sự thật để mắt tới Tạ tiểu thư rồi? Nhưng cô ấy và mẫu phi chẳng giống nhau chút nào. Cảnh Dương hầu, Tạ đại ngốc, làm việc thì cứ lơ mơ, chẳng có đầu óc gì hết. Vậy mà con trai và cháu gái lại rất quyết đoán hả? Phụ hoàng, Tạ đại tiểu thư này đúng là quá đáng thương rồi. Lòng trắc ẩn của Nam Nhi chỉ dành cho nữ nhân mà họ hứng thú thôi, có gì đáng thương chứ. Sau này cô ta tu hành, không lo ăn mặc, không bận tâm đến nam nhân, không cần gả đi, không cần hầu hạ cha mẹ chồng, không cần đấu đá với tiểu thiếp. Về sau, ngày tháng chắc chắn sẽ rất tuyệt vời. Theo như người nói, thì việc gả đi lại là một gánh nặng rồi, chứ gì nữa. Cũng giống như làm hoàng đế vậy, suốt ngày mệt hết cả người, người khác lại cứ tưởng ta đang hưởng phúc đó. Lúc ta già, mẫu phi con cùng nhau chu du khắp thiên hạ, là thời gian tươi đẹp nhất. Bọn ta nắm tay nhau, hòa mình vào thiên nhiên, thưởng thức mỹ thực khắp mọi nơi. Đó mới gọi là hạnh phúc. Chắc là phụ hoàng quá mệt rồi, lại bắt đầu nói mấy lời mà con nghe không hiểu. Lúc mẫu phi và người lưu lạc bên ngoài, chẳng phải là đi ăn xin sao? Lấy đâu ra mỹ thực chứ? Phụ hoàng nhớ mẫu phi quá, nên đầu óc lẫn lộn luôn rồi. Phụ hoàng chỉ yêu mẫu phi thôi. Như vậy, nha đầu bị mù kia có thể yên tâm tu hành được rồi ha. Muốn hưởng phước sao? Nằm mơ đi. Ta chỉ tặng một tiểu thiếp mà, nó lại quậy đến mức đó. Trong mắt nó còn có tổ mẫu này không hả? Tổ mẫu? Giờ đến cả đại bá cũng xuất quan vì cô ta, tổ phụ cũng bên vực cô ta. E là người không trị nổi cô ta nữa. Không trị nổi. Một ngày nó còn ở hầu phủ thì mạng nó vẫn nằm trong tay ta. Đúng rồi tổ mẫu, bên Dương gia có tin tới rồi. Nói là hiện nay khắp kinh thành đang bàn tán xôn xao, nói hầu phủ chúng ta muốn đưa cháu gái vào cung để duy trì vinh hoa cho hầu phủ. Ý của Dương gia là bảo chúng ta hãy mau chóng dập tắt lời đồn, nếu không bệ hạ sẽ trách phạt. Chuyện này phải làm sao đây? Tổ mẫu cứ yên tâm, Dương đại nhân đã giúp người nghĩ ra cách. Tốt lắm. Lần này con ranh đó không muốn cũng phải đồng ý thôi. Như Nguyệt, sao hôm nay ta không nghe thấy tiếng mõ của cha ta vậy? Ông ấy đang ở đâu? Sáng nay lão phu nhân bảo thế tử gia ra ngoài, nói là sắm sửa thêm đồ đạc cho người. Hả? Tổ mẫu kế này của ta mà cũng tốt bụng thế sao? Tổ phụ ở nhà không? Lão hầu gia sáng nay đã bị bệ hạ triệu vào triều rồi. Đều không ở nhà. Không ổn, e là sắp có chuyện rồi. Không xong rồi, phu nhân dẫn theo Dương đại phu nhân cùng đám gia nhân đi tới viện của chúng ta rồi. Họ tới đây chắc chắn không có ý gì tốt. Như Nguyệt, em mau đi tìm cha ta đi. Vâng mama. Lát nữa cứ làm theo lệnh của ta. Dạ. Họ tới rồi. Uổng cho nhan sắc này, tiếc là một đứa mù bướng bỉnh. Thấy tổ mẫu và cửu tổ mẫu còn không hành lễ. Họ muốn nhân lúc trong phủ không có ai tới đây bắt nạt người mù như mình không để họ đạt được ý nguyện đâu. Lão phu nhân già quá lẩm cẩm rồi sao? Mắt của ta đã không nhìn thấy. Người tới viện của ta cũng không báo trước một tiếng, sao ta biết được người đã tới? Cái đồ bất hiếu, dám cãi lại à?
Lão phu nhân cẩn trọng, ta vì khóc tang cho mẹ ta nên mới mù cả hai mắt. Nếu ta mà bất hiếu, thì người trong thiên hạ đều bất hiếu hết rồi. Cô, cựu tổ mẫu tới rồi, sao còn chưa hành lễ? Cựu tổ mẫu gì chứ? Cựu tổ mẫu của ta nằm dưới đất rồi. Cô, thôi bỏ đi Quân tiểu thư. Hôm nay ta đến đây là để cầu thân cho cô. Cháu trai nhà ngoại ta là võ quan chính tứ phẩm. Đứa trẻ này năm nay vừa tròn 30 tuổi. Chính thất của nó cũng qua đời nhiều năm rồi. Cô gả về đó chỉ để hưởng phúc. Cái gì? Ta vừa mới bị Dương gia ép buộc quỷ hôn, bây giờ lại bắt ta gả cho một lão già mất thê tử sao? Các người thật quá đáng. Đại tỷ tỷ, tỷ giả vờ giả trang thành tiên hoàng hậu, khiến cho cả kinh thành đều đồn đại hầu phủ muốn trèo cao đó. Cửu tổ mẫu cũng vì muốn giải vây cho tỷ nên mới cầu thân giúp tỷ. Sao tỷ lại không biết điều thế? Nhị muội muội này từ nhỏ đã hay bắt nạt nguyên chủ, mình không sợ cô ta đâu. Nhị muội muội thấy mối hôn sự này tốt, vậy hay là để cho muội nhận lấy ân tình này đi được không? Khẩu vị của nhị muội cũng độc lạ quá, thì ra là thích mấy ông già à. Muội vừa vào cửa là có ngay một đứa con trai lớn bằng tuổi muội luôn, chắc chắn sẽ vui lắm đó. Tổ mẫu, người nhìn cô ta kìa, mối hôn sự hôm nay cô không đồng ý cũng phải đồng ý. Ta đã đưa người đến rồi. Vào đi. Tạ tiểu thư đúng là xinh đẹp. Ta ngưỡng mộ cô lâu lắm rồi đó. Đại nha đầu, hiếm khi có người không chê cô là một người mù. Chi bằng hôm nay hai người tìm hiểu nhau trước đi, để sớm định chuyện hôn sự. Cái gì? Người định để một nam nhân lạ mặt ở trong viện của tiểu thư sao? Làm vậy là hủy hoại danh tiếng của tiểu thư đó. To gan, lôi mụ già này xuống cho ta. Vô liêm sĩ, họ muốn ép mình và tên nam nhân đó gạo nấu thành cơm đây mà. Nhìn hết nổi rồi, không cần nhìn nữa. Dừng lại. Ta có nói là không đồng ý mối hôn sự này sao? Tố, cô quả là người biết điều. Khoan đã. Dương đại phu nhân, trước khi bàn chuyện, ta muốn mời Dương đại phu nhân xem một thứ. Nếu bà nói được, ta sẽ đồng ý hôn sự này. Thứ gì? Vâng mama, bà đi lấy thứ đó tới đây. Tiểu thư, người muốn tặng cho Dương đại phu nhân sao? Nhìn vẻ nâng niu của bà già đó là món bảo bối tốt rồi. Bảo bà lấy thì lấy đi, còn lề mề gì nữa? Dạ. Đây là cái gì thế? Đây là cái gì thế này? Đây là nước phân. Mùi vị không tệ chứ. Dùng nước phân này gội đầu thì ngày mai tóc của bà nhất định sẽ đen bóng mượt mà. Điên thật rồi. Các người còn đợi gì nữa? Ai dám qua đây? Ai lại gần, ta sẽ tạt vào mồm người đó. Cô ta là đứa mù, các ngươi sợ gì chứ? Còn không mau lên đi. Cô ta đúng là kẻ điên. Ta không lấy nữa đâu. Ta điên đó, là bị Dương gia ép đến phát điên đó. Hôm nay nếu các người còn dám bước tới, ta sẽ... Ôi tiểu thư, hôm nay đắc tội với không ít người, trùng là thượng sách. Đi. Quân Nhi, đi mau. Thật là nhục nhã. Bổn phu nhân dù sao cũng là thái phó phu nhân, mẹ ruột của thái tử phi. Tiện nhân mù lòa này lại dám bất kính với bổn phu nhân. Hôm nay ta sẽ khiến cô ta phải trả giá đắt. Quân Nhi, mau đi theo lối nhỏ phía sau hậu viện. Con đã rành đường rồi đó, mau. Cha, con xin lỗi, đều do con liên lụy đến cha. Con bé này, hôm nay con làm đúng lắm. Mau đến trang diện trốn đi, mau. Dạ. Lùi ra. Là Lục điện hạ sao? Bắt lấy. Không sao chứ? Điện hạ, sao ngài lại ở đây? Nếu ta nói ta và cô tâm linh tương thông, cô có tin không? Cái gì? Phụng mệnh lão phu nhân bắt lấy Tạ Thành Quân. Đi theo ta. Tiểu thư, em vào trong dọn dẹp đây. Đi đi. Hôm nay đã tạ Lục điện hạ đã cứu mạng ta. Không sao, tiện đường thôi mà. Hơn nữa, cảm giác làm anh hùng cứu mỹ nhân cũng không tệ.
Đa tạ Lục điện hạ. Ngài đúng là vừa đẹp vừa tốt, sau này ắt sẽ có phúc báo. Dù sao hàng ngày ta cũng chỉ ăn không ngồi rồi, không đáng là bao. Điện hạ khiêm tốn rồi. Ngài văn võ song toàn, nhìn thấu mọi việc, chẳng thua kém mấy Trạng Nguyên đâu. Hôm nay cái miệng của Tạ đại tiểu thư được bôi mật hả? Điện hạ, trên người thần nữ hôm nay có dính nước vàng. Ngài đừng lại gần như vậy. Nước vàng là gì vậy? À đúng rồi, rốt cuộc hôm nay cô đã làm gì Dương đại phu nhân vậy mà bà ta lại cho người bắt cô vậy? Điện hạ thật sự muốn biết sao? Ghé tay lại đây. Cái gì? Không ngờ đó, cô còn điên hơn cả kẻ phong lưu như ta nữa. Tại hạ bái phục. Thần nữ là một người mù. Nếu không điên lên, chắc chắn sẽ bị đám người đó gặm đến xương cũng chẳng còn. Cũng đúng, thật là tội nghiệp. Nhưng mà chắc trên người thần nữ có dính một chút thứ đó. Điện hạ vẫn nên cách xa ta một chút. Không sao thật mà. Từ nhỏ ta đã thích làm mấy chuyện này rồi. Hơn nữa, giờ rồi trên người cô chỉ có mùi thơm, chẳng thấy mùi hôi. Điện hạ. Ý ta là khi nãy lúc ta cứu cô, vô tình ngửi thấy thôi. Để ta đi hỏi Như Nguyệt xem dọn dẹp đến đâu rồi. Tiểu thư. Tiểu thư. Ngài, cái đồ vô lại này, sao dám mạo phạm tiểu thư nhà ta hả? Ta mạo phạm cô ấy hả? Giờ rồi ngươi cũng thấy đó, là cô ấy ở trên còn ta ở dưới. Ngài, Như Nguyệt, vừa rồi quả thực là do ta không cẩn thận đụng trúng điện hạ. À, phòng em dọn đến đâu rồi? Dạ, dọn xong cả rồi ạ tiểu thư. Bây giờ chúng ta về thôi. Được. Dù sao đi nữa, thần nữ một lần nữa cảm ơn ơn cứu mạng của điện hạ. Chuyện này ta sẽ kính miệng như bưng. Điện hạ không cần bận tâm đâu. Không cần bận tâm. Vừa mới cứu cô mà đã dội dạch quan hệ như vậy rồi. Bỏ đi, cô ấy cũng đáng thương. Mình không chấp nhất với cô ấy nữa. Hỏng rồi, sao đã đến giờ này rồi? Hôm nay đã hứa cùng dùng bữa tối với phụ hoàng, phải mau về cung thôi. Phụ hoàng cuối cùng cũng ra tay rồi. Vì Tạ gia mạo phạm mẫu phi nên mới phạt Cảnh Dương hầu. Hầu gia đừng lo, đại tôn nữ nhà ông đã an toàn rồi. Ta đã quỳ cả ngày rồi, không lẽ trong nhà lại xảy ra chuyện sao? Phụ hoàng, con còn biết đường mò về sao? Hôm nay con vừa làm được một chuyện lớn đó. Hả? Chuyện lớn gì? Hôm nay Dương đại phu nhân đến dạm hỏi cho Tạ đại tiểu thư, nói nhà ngoại bà ta có một gã nam nhân ngoài 30 tuổi vừa mới mất thê tử, còn nói gã vào cửa là đã có con dâu hầu hạ rồi. Lại là cô ta. Sau đó thì sao? Sau đó Tạ đại tiểu thư tức giận dội nguyên một thùng nước tiểu lên đầu Dương đại phu nhân. Cái gì? Con nói lại lần nữa coi, tiểu thư mù đó đã làm gì với thái phó phu nhân rồi? Tạ đại tiểu thư này tuy mắt bị mù nhưng không dễ đụng vào đâu. Dương đại phu nhân và Tạ nhị tiểu thư ép cô ấy phải gả cho lão già đó. Cô ấy tức giận quá nên dội nguyên một xô nước bẩn lên đầu hai người họ, khiến hai người đó tức tới mức ngất xỉu. Thôi xong rồi, hầu phủ sắp tiêu đời rồi. Sau đó Tạ Nghiêm sợ con gái bị trả thù, đã đưa con gái trốn khỏi phủ. Con gặp họ giữa đường nên đã giúp hắn đưa Tạ đại tiểu thư đến trang viên rồi. Cô ta đúng là một nữ tử kỳ lạ, còn phóng khoáng hơn cả mẫu hậu con hồi trẻ nữa. Phụ hoàng, Dương đại phu nhân đó là mẹ ruột của Thái tử phi. Con xen vào chuyện bao đồng này, cậu ấy sẽ nổi giận cho mà coi. Người xem phải làm sao đây? Xen vào rồi không tự giải quyết được, muốn ta dọn dẹp rắc rối giùm con, đừng mơ.
Chẳng phải con thấy ta đại tiểu thư giờ bị quỷ hôn, lại còn bị ép gả cho một lão già. Thật sự quá tội nghiệp rồi. Đây là lần thứ hai con nói cô ta tội nghiệp. Với lại cô ta là kiểu cháu gái gì của con chứ. Ế, thái tử là ca ca của con, Khiêm ca là bạn học của thái tử. Từ nhỏ đã ở bên ca ca. Vậy Khiêm ca coi như cũng là ca ca của con gái của ca ca chẳng phải là cháu gái của con sao? Con chỉ giỏi cái miệng thôi. Tiểu Lục, con nhớ cho rõ, thái tử là ca ca con, thái tử phi là đại tẩu của con. Chúng ta mới là người một nhà. Con biết rồi. Nhi thần luôn kính trọng đại tẩu. Chỉ là nhà ngoại của đại tẩu thật sự là quá kiêu ngạo rồi. Những chuyện của Tạ gia dạo gần đây đều là do Dương gia khơi mào hết. Hay, nói thẳng ra, Dương gia chẳng phải là muốn trẫm lập Hoàng Thái Tôn sao? Lát nữa khi con về, ghé qua Đông Cung truyền chỉ. Sáng sớm mai bảo Đại Hoàng Tôn đi thiết triệu cùng trẫm. Phụ hoàng chính thức bồi dưỡng Đại Hoàng Tôn sao? Người đây là định chính thức bồi dưỡng Đại Hoàng Tôn sao? Phụ hoàng cao tay thật đó. Chuyện mà Dương gia hàng mong mỏi đã thành hiện thực, sẽ không bám lấy ta đại tiểu thư để trả thù. Thái tử phi cũng không trách ta lo chuyện bao đồng. Phụ hoàng giải dây giúp ta rồi. Đa tạ phụ hoàng đã giúp Nhi thần giải dây. Nhi thần đi làm ngay đây. Đợi chút, lát nữa con ra ngoài kêu Cảnh Dương hầu về luôn đi, cho ông ta ngày mai nghỉ một ngày. Con biết rồi. Phụ hoàng kêu ông về nhà trước, ngày mai được nghỉ ngơi. Còn nữa, cho dù con gái bị mù không còn giá trị thì cũng không thể ép cô ấy gả cho một lão già được. Ông đừng có già rồi lú lẫn đó. Đa tạ điện hạ nhắc nhở. Lão thần về xử lý ngay. Hầu gia, ông hư ta luôn đi. Ta ở trong cái phủ này vất vả khổ sở nhiều năm, vậy mà lại bị một con nhóc trèo đầu cưỡi cổ thế này. Con trai ông giỏi thật đó, để con gái nó xúc phạm bề trên xong là chạy mất. Im miệng. Bà đừng tưởng ta không biết chuyện hôm nay. Bà dám đưa nam nhân lạ về nhà, ép quân nha đầu thành thân. Sao bà lại xấu xa tới vậy? Ta không có. Một đứa trẻ ngoan, chỉ bị mù đôi mắt mà các người không xem nó là người nữa. Hôm nay các người đem nó tặng cho người ngoài làm thiếp, ngày mai gả cho lão già, còn không xấu xa sao? Khiêm Nhi, chỉ đánh mấy người hầu của bà thôi. Nếu bà làm nó nổi giận thì đến cả đứa con trai của bà cũng bị đánh mà cũng nên đánh. Tổ phụ, hôm nay con chị tổ mẫu chịu ức ức, còn cả con nữa. Con bị tiện nhân đó tạt đầy chất bẩn vào mặt. Chuyện này mà truyền ra ngoài, sau này con còn mặt mũi nhìn ai nữa? Tiện nhân? Con gọi đại tỷ của mình như vậy sao? Từ nhỏ tới lớn con ức hiếp nó thì cũng thôi đi. Con đừng tưởng ta không biết. Vở kịch hôm nay là do con xúi dục tổ mẫu làm. Con nhỏ mà tâm địa xấu xa như vậy, bị tạt chất bẩn vào người cũng là đáng đời. Người đâu? Cái gì? Người đâu? Nhị tiểu thư nghịch ngợm quá mức, đưa nó tới hậu viện sám hối đi. Nếu không có lệnh của ta, không được ra ngoài. Tổ phụ đừng mà. Đưa đi. Tổ phụ, sao người có thể thiên vị đại tỷ như thế? Tổ phụ. Tạ Uyên, ông chỉ giỏi bắt nạt ta với Quỳnh Hoa thôi. Con bé đó đã đắc tội với phụ thái phó, đắc tội với mẹ ruột của thái tử phi đó. Ông nghĩ Dương gia sẽ tha cho nó sao? Giờ thì Dương gia tội nguyện rồi đó. Bệ hạ đã ban chỉ dụ, ngày mai Đại Hoàng Tôn sẽ vào thiết triều. Cái gì? Cái gì? Tốt quá rồi. Lần này nhà ngoại ta chắc vui mừng lắm. Ta phải về phủ chúc mừng mới được. Bệ hạ bao nhiêu năm qua chưa từng đổi ý, sao lần này lại như vậy? Là vì Lục Điện Hạ đã cứu quân nha đầu, lại còn đưa nó đến trang viên nữa. Chuyện này cũng không kỳ lạ. Lục Điện Hạ vốn là người được bệ hạ yêu thương nhất, chắc là người muốn giải dây cho Lục Điện Hạ. Tạ gia chúng ta được hưởng sái chút thôi. Con trai, con xem quân nha đầu sau này phải làm sao đây? Chẳng phải đã nói sau này sẽ tu hành cùng con. Nam nhân trên đời này dơ bẩn lắm. Con xem với dung mạo của nó có thể yên ổn tu hành sao? Cha, tình hình hiện tại chỉ có thể tới đâu hay tới đó thôi. Con bé cần một nam nhân mạnh mẽ để che chở. Con thấy Lục Điện Hạ thế nào? Cha, tuyệt đối không được đâu. Quân nhi không thể dính líu tới hoàng thất được. Nhìn khắp kinh thành, chỉ có Lục Điện Hạ mới bảo vệ được nó. Với lại cha cảm thấy Lục Điện Hạ đối xử với nó rất khác. Không thể đâu cha. Cha đừng suy diễn lung tung.
con trai của tên đại ma đầu đó. Sao con ta có thể gả đi? Con cứ chờ mà xem đi. Lục điện hạ sẽ đến trang viên để thăm quân nha đầu. Vậy thì không được. Tiểu thư, người dùng bữa sáng đi ạ. Sao giọng em nghe uể oải vậy? Tiểu thư, hôm qua quậy một trận thì vui thật. Nhưng ở hầu phủ bây giờ vẫn chưa biết là loạn tới mức nào rồi. Chắc chắn Dương Thị và lão phu nhân sẽ không bỏ qua cho tiểu thư đâu. Hôm qua ta có hơi bốc đồng một chút, đã gây rắc rối cho cha ta rồi. Nếu như lại gặp một lần nữa, ta vẫn làm như vậy thôi. Tại sao vậy ạ? Ta đã mù tới mức này rồi. Nếu nhường nhịn thì còn đường sống sao? Thà cứ làm loạn một lần, để xem sau này bọn họ còn dám đụng vào ta không. Tạ đại tiểu thư nói đúng. Tham kiến Lục hoàng tử. Tiêu rồi, hôm qua trong lúc cấp bách, mình còn lỡ đẩy điện hạ nữa. Ngươi lùi xuống trước đi. Dạ. Sao ngài ấy lại đến nữa? Ngài ấy không thấy hôm qua rất khó xử sao? Lục điện hạ, sao ngài lại tới đây? Với lại, ta trở thành cháu gái của ngài từ bao giờ thế? Năm xưa cha cô vốn là bạn học của thái tử ca ca. Bọn ta vốn dĩ rất thân thiết. Ta gọi quân ấy là Kim ca. Con gái của ca ca không phải là cháu gái thì là cái gì? Ta thấy chắc ngài ấy cũng thấy ngại nên mới bịa ra chuyện này. Ngài ấy cũng chẳng hơn ta bao nhiêu, chỉ hơn ta có nửa tuổi thôi mà. Vậy cháu gái bái kiến Lục biểu thúc. Cũng không cần khách sáo vậy đâu. Nói chuyện chính sự đi. Cô đừng lo, mọi chuyện đã giải quyết xong rồi. Ta về bẩm báo với phụ hoàng. Người nói chỉ là chuyện cãi giả của nữ nhân thôi, không cần chuyện bé xé ra to. Sáng nay người còn đặc biệt dẫn theo đại hoàng tôn cùng lên triều. Dương gia lúc này chắc đang vui lắm. Hoàng đế đang định bồi dưỡng đại hoàng tôn mà. Gió đổi chiều nhanh thật đó. Hơn nữa sáng nay ta có cùng thái tử ca ca, ta và thái tử phi dùng bữa sáng. Đại tẩu trong cũng không giận dữ gì hết. Giải quyết xong rồi sao? Vậy cháu gái thật sự nợ ngài một ân tình lớn rồi. Đa tạ điện hạ. Chỉ vậy thôi sao? Không có gì cả sao? Vậy ngài muốn cái gì? Cái gì cũng được, chỉ cần không phải mấy thứ tầm thường như vàng bạc là được. Không thích tiền sao? Công tử bột này trái lẽ thường vậy. Vậy ta tặng ngài một cục đất sét nha. Hả? Cháu gái, thật ra ta chỉ giỡn thôi, không cần quà cảm ơn đâu. Chúng ta cũng lớn rồi, đừng chơi bùn đất nữa. Điện hạ cảm thấy đống bùn này vừa bẩn vừa vô dụng, nhưng qua tay cháu gái có thể khiến nó trở thành món quà độc nhất vô nhị trên đời. Nhớ năm đó ta là đại thần trong giới nặng tượng, dù nhắm mắt lại vẫn có thể nặng búp bê, đảm bảo ngài ấy chưa thấy bao giờ. Nếu đã là món quà độc nhất vô nhị, sao không nặng theo diện mạo của ta đi? Nhưng ta đâu thấy được diện mạo của ngài. Chạm vào là biết ngay thôi mà. Cái hình tượng công tử lạnh lùng đâu rồi? Không ngờ lại chủ động để người ta sờ mặt. Chẳng phải cô không thấy sao? Cô còn phải sờ cho kỹ vào. Nếu nặng không đẹp, ta sẽ nổi trận lôi đình đó. Đúng rồi, đây mới là giọng điệu của kẻ ăn chơi. Lục điện hạ yên tâm. Tuy mắt ta không nhìn thấy, nhưng cảm giác tay rất giỏi. Nhất định sẽ khiến biểu thúc hài lòng. Chân mày sắc nét, sống mũi cao thật đó. Ê, đừng nói nha, Lục điện hạ càng nhìn càng thấy đẹp trai. Tại sao lại thế này? Lòng bàn tay đổ mồ hôi, tim đập thình thịch. Cháu gái à? Ta thấy hơi khó chịu. Ta đi nhà xí. Thì ra là đi nhà xí à? Cũng được. Dù sao diện mạo của ngài ấy mình cũng đã biết rõ rồi. Làm thôi. Là Lục điện hạ sao? Là Lục biểu thúc đây.
Đây, ta làm đúng yêu cầu của ngài đó. Ngài xem có thích không? Giống ta vậy sao? Ta thích lắm. Ngài thích là được rồi. Đây là cô sao? Ừ, ở trang viên không có ai quản, nên ta tiện tay làm một cái. Biểu thuốc xem cái này của ta có đẹp không? Đẹp y như cô vậy. Không ngờ mắt của cháu gái không nhìn thấy mà vẫn có thể sống lạc quan như vậy. Tất nhiên rồi. Đời này, dù nghèo khó hay giàu sang, thì cũng phải học cách tự tìm niềm vui. Niềm vui của ngày hôm nay là biểu thuốc mang lại đó. Cô thấy vui là tốt rồi. Tiểu thư, thấy tử gia đến thăm người. Cha ta sao? Ông ấy ghét nhất là việc ta mày mò mấy cái này. Quân Nhi, hai người đang làm gì vậy? Khiêm ca, ta chỉ tiện đường qua thăm hỏi cháu gái thôi. Với lại giờ nãy cô ấy vô ý bị ngã nên ta đỡ cô ấy thôi. Có quỷ mới tin ngài tiện đường. Đa tạ Lục điện hạ hôm qua đã cứu con gái ta, nhưng hai chữ cháu gái này con bé không dám nhận đâu. Hôm khác di thần sẽ chuẩn bị hậu lễ đến phủ tạ ơn. Lục điện hạ công việc bận rộn, thật sự không dám làm phiền thêm. Đây là đang đuổi khách sao? Khiêm ca nên hiểu rõ, Dương gia và Đàn gia vẫn chưa chịu dừng tay. Nếu huynh vẫn không vào triều thì không bảo vệ nổi cháu gái đâu. Có thể nhìn rõ cục diện triều đình như vậy, đây còn là kẻ ăn chơi lêu lỏng sao? Cha, con lại gây phiền phức cho cha rồi. Cha đã nói, chuyện hôm qua con làm rất đúng, nhưng sau này đừng có gần gũi quá mức với Lục điện hạ. Mọi người đều nói Lục điện hạ ăn chơi lêu lỏng, nhưng con thấy ngài ấy rất thân thiện, tấm lòng cũng tốt lắm. Đứa con gái ngốc của cha chẳng thấy ngày ấy thương xót nữ tử khác, chỉ có con thôi. Phân tích chuyện triều chính thì rõ ràng, sao lại không phòng bị với nam nhân vậy? Quân Nhi, mặc dù lần này nhờ có Lục điện hạ, Dương gia không tìm con gây chuyện nữa, nhưng đừng dây dưa quá nhiều đó. Dạ. Lục điện hạ là báu vật trong lòng bệ hạ, sau này chắc chắn sẽ có 5 thê 7 thiếp. Cha hiểu lầm rồi. Con và Lục điện hạ không có khả năng đâu. Cho dù Quân Nhi muốn trèo cao, thì bệ hạ cũng không đời nào để hoàng thất có một cô con dâu mù lòa đâu. Đại ma đầu đó nghĩ gì? Ta thật sự không dám chắc, nhưng ta sẽ không để Quân Nhi vào hoàng gia. Con hiểu là tốt rồi. Thời gian này con cứ yên tâm ở đây tịnh dưỡng đi, đừng gặp người ngoài nữa, và đừng nghịch mấy thứ này nữa. Dạ, con biết rồi cha. Quân Nhi, con xinh đẹp thế này, nếu để người ta biết con có tâm tư lanh lợi như vậy, chỉ sợ sẽ rước họa vào thân. Cha, trẫm phải xem thử là món đồ tốt gì lại khiến con trai cưng của trẫm mất ăn mất ngủ. Đây chẳng phải là mô hình của thế giới hiện đại sao? Tiểu Lục, món đồ này lấy từ đâu ra vậy? Sao sắc mặt phụ hoàng đột nhiên lại nghiêm trọng như vậy? Đây là quà tặng tạ đại tiểu thư đã tặng cho con. Mắt cô ấy không nhìn thấy gì, vậy mà đã nặng suốt 2 canh giờ đó. Nhắm mắt lại mà cũng nặng ra được. Chắc chắn cô ta rất hiểu rõ về mô hình này. Xem ra ở thế giới này không chỉ có trẫm và hoàng hậu là người đặc biệt. Trả cho con. Con để tâm đến nó vậy sao? Không phải. Đây là tấm lòng của người ta mà. Dù sao thì cô ấy cũng đáng thương lắm. Đây là lần thứ 3 nó nói cô ta đáng thương. Chẳng lẽ con trai của mình lại bị một cô gái xiên không dụ dỗ rồi? Tiểu Lục, trẫm ban hôn cho con. Thấy sao? Tìm một người môn đăng hộ đối về làm chính phi của con đi. Không được. Con chỉ muốn ở bên phụ hoàng thôi. Con và thái tử là cùng một mẹ sinh ra. Ngôi vị này chỉ có thể truyền cho thái tử và đại hoàng tôn. Thứ trẫm có thể cho con chỉ có thể là vinh hoa phú quý và sự tự do tự tại thôi. Nếu đã như vậy, vậy phụ hoàng, người hãy cho con tự chọn người để thành thân đi. Quả nhiên đã nhắm vào tạ đại tiểu thư rồi. Ta cũng nên xác nhận lại một chút, xem cô ta có đến từ thế giới khác không. Được rồi, trẫm đồng ý với con chuyện này. Nhưng con cũng nên làm quen với một số tiểu thư đến tuổi ở kinh thành đi. Hoa ở Ngự Hoa Viên nở rất rực rỡ. Ngày mai trong cung sẽ tổ chức hội thưởng hoa. Con phải tham gia đó. Hả? Thưởng hoa yến.
Mười mấy năm không tổ chức tuyển tú, bệ hạ cũng chẳng màng tới hậu cung, tự dưng lại tổ chức tiệc, còn đích thân bắt ta đi. Chuyện mình làm loạn hôm qua chính là để rút khỏi giới quý nữ, như vậy chuyện hôn sự của mình mới không bị người khác dòm ngó. Đúng vậy tiểu thư, cả kinh thành đều chấn động hết. Thưởng hoa yến này chắc hẳn bệ hạ muốn tìm ý trung nhân cho các hoàng tử. Có hơi lạ. Bệ hạ trước giờ không lo mấy việc này, sao lại nhiệt tình làm ông Mai vậy chứ? Huống hồ, một người vừa hủy hôn là còn muộn như ta, kiểu gì cũng thấy có bẫy. Vậy tiểu thư, hay là chúng ta giả bệnh không đi thưởng hoa yến này nữa? Không đi không được. Cha, rốt cuộc là có chuyện gì vậy à? Ý chỉ của bệ hạ, hai tiểu thư của hầu phủ đều phải tham gia. Hơn nữa, không đưa theo nha hoàn thân Đây cận. chẳng phải là muốn nhị tiểu thư đưa tiểu thư vào cung mà. Nhị tiểu thư xưa nay hẹp hòi hay thù dai, chắc chắn sẽ tìm cơ hội ức hiếp tiểu thư. Bệ hạ cố tình làm vậy để trừng phạt chuyện lần trước mình mạo phạm tiên hoàng hậu. Quân nhi, yên tâm, cha và tổ phụ đã dặn kỹ Quỳnh Hoa rồi. Lần này vào cung liên quan đến thể diện hầu phủ, nó không dám làm càn đâu. Cho dù nhị tiểu thư không ức hiếp tiểu thư, thì trong giới thế gia Dương thị có thân thích khắp nơi, những người khác vẫn sẽ ra tay với tiểu thư thôi. Đều tại cha vô dụng, bao năm qua vẫn chưa thể làm chỗ dựa cho con. Cha đừng nói nữa. Suốt 3 năm qua, nếu không có cha âm thầm bảo vệ, e là con đã không trụ được đến giờ rồi. Lần vào cung này cha cứ yên tâm. Nếu có kẻ nào, đến cả người mù mà cũng bắt nạt, thì đừng trách con, không nể tình gì. Con tiện nhân này, cuối cùng cũng từ trang viên về rồi, dám lấy thứ dơ bẩn đó tạt vào ta. Hôm nay ta không tha cho cô ta. Ai à, đại tỷ tỷ cuối cùng cũng về rồi. Tổ mẫu đã đặc biệt dặn dò ta, hôm nay phải chăm sóc đại tỷ tỷ thật chu đáo. Đi thôi, ta dẫn tỷ vào trong. Nhị muội muội quan tâm ta như vậy, nếu như ta ở trong cung mà gặp chuyện gì, nhị muội muội phải chịu trách nhiệm đó. Rồi của tổ phụ, không phải ai cũng chịu đựng được đâu. Tiện nhân, lại dám đe dọa ta. Làm phiền nhị muội muội rồi. Ta cứ nghĩ cô ấy sẽ bị bắt nạt, không ngờ chỉ bằng một câu nói đã trấn áp được nhị tiểu thư. Điện hạ vội vã chạy ra ngoài cung là vì lo lắng cho tạ đại tiểu thư hả? Không lẽ là điện hạ để mắt cô ấy rồi? Đừng có nói bậy. Ta chỉ là không nhìn nổi cảnh người khác bắt nạt một người mộ yếu đuối thôi. Hơn nữa, tạ đại tiểu thư còn là cháu gái của ta. Điện hạ cứ việc mạnh miệng đi. Cháu gái gì chứ? Cho dù là cháu gái ruột, ta cũng chưa thấy ngài để tâm đến vậy. Điện hạ, nghe nói tạ đại tiểu thư là người có thù tất báo, e là cô ta sẽ không chịu yên phận đâu. Hơn nữa trong Ngự Hoa Viên đã có mấy vị tiểu thư đến rồi. Họ đều là họ hàng với Dương gia, đặc biệt là tiểu Dương thị, người được gả đến đàn gia lúc trước. Tạ đại tiểu thư e là rơi vào hang sói rồi. Đi. Ta không thể ra tay với tỷ, nhưng nếu tỷ tự mình không cẩn thận thì cũng đừng trách ta. Ôi da, bụng ta đột nhiên đau quá. Đại tỷ tỷ, ta đi vệ sinh một lát, tỷ ở đây đợi ta một lát. Nhớ đừng đi về phía trước, ta sẽ quay lại ngay nha. Này, Tạ Quỳnh Hoa, muội đi đâu thế? Chỗ này là đất bằng hay là bậc thang vậy? Được lắm Tạ Quỳnh Hoa, đúng là đang lừa ta mà. Tiện nhân, nơi này hẻo lánh nhất rồi. Hôm nay, hoặc là tỷ tự mình ngã xuống bậc thang, hoặc là cứ đứng ở đây để người ta phá hỏng thanh danh. Dương gia đã sớm giúp ta mua chuộc thái giám trong cung. Hôm nay, xem tỷ trốn bằng cách nào. Bệ hạ, vị Tạ nhị tiểu thư này rõ ràng là muốn đại tiểu thư, hay là lão nô? Ân oán của mấy tiểu thư cần phải để nó tự giải quyết. Ngươi cho người dẫn Lục hoàng tử đi chưa? Dẫn đi rồi. Lục hoàng tử lúc này chắc đang tìm Tạ tiểu thư ở hướng ngược lại. Có chuyện gì vậy? Một người sống sờ sờ ra đó, sao tự nhiên lại biến mất chứ? Điện hạ, nô tỳ thấy vì tiểu thư có bệnh về mắt đã đi về hướng kia rồi. Tốt lắm. Kẻ xuyên không đều nhiều mưu mô. Trẫm muốn xem thử vị Tạ đại tiểu thư này có thật sự xuyên vào một kẻ mù không? Không ổn, trực giác mách bảo mình có người đang theo dõi mình trong tối. Trước khi biết rõ lai lịch của đối phương, mình không thể để người khác nhìn ra sơ hở. Tiểu thư, có cần nô tài giúp không?
Ngươi là thái giám, ngươi đừng có qua đây. Ta là cháu gái của Cảnh Dương hầu phủ. Mau đi mời cung nữ quản sự đến đây. Mời gì mà mời? Nô tài dìu người xuống bậc thang, cũng vậy thôi mà. Hỗn xược, ngươi chán sống rồi à? Sao ngươi dám đụng chạm bổn tiểu thư? Sao? Ta có đụng chạm vào cô thì làm sao? Đợi ta lột hết y phục của cô, chạm khắp người cô. Một kẻ mù như cô thì làm gì được ta? Đây là hoàng cung, một thái giám như ngươi mà dám ngang ngược như này, chắc chắn đã bị mua chuộc rồi. Là Dương gia phải không? Là bọn họ muốn ngươi làm nhục bổn tiểu thư. Không ngờ cô ta đoán trúng rồi. Con nhỏ hèn hạ đó dám sỉ nhục ta như thế, ta phải hủy hoại cô ta ở trong cung. Phải. Kẻ nào dám sỉ nhục mẫu phi ta, bổn cung sẽ không tha cho kẻ đó. Thái tử phi, phu nhân cứ yên tâm. Dù nô tài có phải liều cả mạng, cũng phải phá hỏng thanh danh cô ta. Đừng có nói bậy. Hôm nay để ta nếm thử hương vị của đại mỹ nhân xem sao. Một, hai, ba, 6, 7, 8, 9, 10. 12 bậc thang. 1, 2, 3. Không ngờ Tạ đại tiểu thư lại có chút võ nghệ. Không lạ gì, cô ta là cháu gái của Cảnh Dương hầu, thống soái của Ngự Lâm quân mà. Có chút bản lĩnh, hèn gì một kẻ mù lòa mà có thể quyến rũ con trai của trẫm. Đến lúc trẫm phải ra mặt rồi. Trần Công Công, mau dọn dẹp tên nô tài kia đi. Tuân lệnh. Ôi trời đất ơi, mệt quá đi. Giả làm người mù đúng là chẳng dễ gì. Cuối cùng mình cũng hạ cánh an toàn rồi. Tiểu thư, có cần nước giải khát không? Gì cơ, nước giải khát? Lẽ nào hắn là Đồng Hương Xuyên không? Không đúng, hắn đang thưởng mình thôi. Hay là ăn một miếng sô-cô-la? Tiểu nữ không cần nước giải khát, cũng không biết sô-cô-la là gì. Vì đại nhân này, ta là cháu gái của Cảnh Dương hầu, theo lệnh đến tham gia thưởng hoa yến. Nếu như thuận tiện thì phiền ngài bảo cung nữ dẫn ta đến hoa viên. Xem ra cô ta còn cảnh giác hơn hoàng hậu của trẫm. Năm đó lúc trẫm và hoàng hậu gặp nhau, hoàng hậu đã nhận. Đồng Hương không hề do dự chút nào. Không vội, thưởng hoa yến chỉ mới bắt đầu. Trẫm không tin ngươi không để lộ sơ hở. Sao người đó lại bỏ đi rồi? Sao có thể vậy được? Tiện nhân đó vẫn bình an vô sự. Không được, phải qua xem. Là nhị muội muội à? Ái chà, đại tỷ tỷ, sao tỷ không nghe lời vậy? Chẳng phải đã bảo tỷ ở đây đợi ta sao? Trời ơi, sao trên đất lại có một tên thái giám vậy? Không lẽ là hắn đã làm gì? Câm miệng. Đây là hoàng cung đó. Chắc là Ngự Lâm quân sẽ đến đây sớm thôi. Nếu muội không muốn bị liên lụy thì mau đưa ta rời khỏi đây. Đúng, ta không thể để mình trở thành kẻ thế mạng cho Dương gia. Được, ta đưa tỷ rời khỏi đây. Tiện nhân, lần này để cô thoát được, nhưng vẫn còn lần sau. Ồ, hóa ra là hôn thê cũ của Lan Quân. Tỷ tỷ vạn an, muội muội xin thỉnh an tỷ. Tạ Thành Quân, hôm nay cho dù ta không ra tay thì Dương gia cũng không tha cho tỷ đâu. Hóa ra là Dương tiểu thư. Dương tiểu thư cẩn trọng, ta gánh không nổi 2 tiếng tỷ tỷ của cô đâu. Tỷ tỷ đừng khiêm tốn. Đáng lẽ tỷ đã có thể cùng ta hầu hạ Lan Quân rồi. Tiếc là ông trời treo ngươi, mắt tỷ lại mù rồi. Một kẻ mù lòa làm sao xứng đôi với một người tài hoa như Lan Quân được chứ? Gọi tỷ một tiếng tỷ tỷ, có lẽ tỷ nghe sẽ dễ chịu hơn. Phải đó các tỷ muội, nhìn bộ dạng thê thảm của cô ta xem, chắc chắn là bị hủy hôn không ai thèm lấy nên mới bỏ mặc bản thân. Tỷ tỷ đừng lo lắng quá. Lỡ mất nam nhân tốt mà cô mẫu giới thiệu cho tỷ thì vẫn còn nhà khác mà. Có điều chắc là toàn hạng khiếm khuyết thôi. Dù sao tỷ chỉ xứng với hạng người như vậy thôi. Hả giận quá đi. Một kẻ mù mà dám kiêu ngạo mấy quý nữ này chỉ cần động môi là có thể hại người trong im lặng. Làm tốt lắm. Tiện nhân,
Cô dám đánh ta? Một tiểu thiếp thấp hèn chẳng đáng lộ diện, sao ta không đánh được chứ? Ta và đàn thám hoa đã đến ước 8 năm. Tuy đã hủy hôn, nhưng vẫn còn tình xưa nghĩa cũ. Cha ta và đàn lão gia còn là huynh đệ kết nghĩa. Thiếp không bằng nô tỳ. Ta thay mặt trưởng bối đàn gia dạy dỗ một tiện tỳ. Bổn tiểu thư đây vẫn có tiếng nói đó. Cô... Ta là cháu họ của Thái tử Phi đó. Cô dám gọi ta là tiện tỳ, Thái tử Phi nương nương sẽ không tha cho cô đâu. To gan. Cô dám sỉ nhục người của bổn cung như vậy. Hoàng tẩu, cuối cùng cũng tìm được tẩu rồi. Mau xem giúp đệ. Bộ y phục hôm nay đệ mặc có hợp dự thưởng qua yến không? Hợp lắm, hoàng tẩu đang có việc gấp. Đại tẩu, thái tử ca ca đang tìm tẩu. Mau đi theo đệ. Đợi đã, ta vừa mới gặp thái tử mà. Sao đệ lại cản ta vậy? Chẳng lẽ là vì Tạ đại tiểu thư sao? Không thể để tàu ấy phát hiện ta và Tạ đại tiểu thư có qua lại. Nếu không, Dương gia càng không để cô ấy yên. Tạ đại tiểu thư hả? Sao có thể chứ? Cô ấy đâu? Sao đệ không thấy? Ở đằng kia. Đừng có cản ta. Hỏng rồi. Hoàng tẩu hay bảo vệ người nhà, cháu gái lành ít dữ nhiều rồi. Dương tiểu thư cẩn trọng. Hôm nay là thưởng hoa yến do đích thân bệ hạ hạ chỉ tổ chức. Người đến đây đều là quý nữ của các thế gia ở kinh thành, mà cô lại dám công khai phỉ báng Thái tử Phi nương nương. Cô nói bậy. Ta phỉ báng nương nương khi nào? Bệ hạ đã có lệnh nghiêm cấm kỳ thị những người tàn tật. Một tiểu thiếp nhỏ bé như cô lại dám cấu kết với các quý nữ để bắt nạt một người mù như ta, còn bóng gió nói rằng đây là ý của Thái tử Phi nương nương. Cô có biết Đại Hoàng Tôn vừa mới được bệ hạ cho học chuyện triều chính. Nếu truyền ra chuyện Thái tử Phi nương nương còn không dung thứ được một người mù thì bệ hạ sẽ nghĩ sao? Tiện nhân này lại dám lấy tiền đồ của đại hoàng tử ra đe dọa bổn cung. Cô ấy quả nhiên thông minh. Cô bớt hù dọa ta đi. Tin hay không tùy cô. Nếu ta là Dương tiểu thư, có được một hôn sự tốt với đàn gia thì nên ở trong phủ vui mừng mới phải. Dẫu sao với tâm địa hẹp hòi như cô thì cũng chỉ xứng là một tiểu thiếp. Cô... Dừng lại. Lan Quân, chàng đến đúng lúc lắm. Kẻ mù này dám bắt nạt thiếp. Hôm nay nếu ta bảo vệ kẻ mù này, cô ta sẽ hồi tâm chuyển ý. Im miệng. Mắt của Quân muội muội đã khóc tan tới mù lòa, sao nàng cứ luôn miệng gọi kẻ thù bắt nạt muội ấy? Lan Quân, chà. Quân muội muội, xin lỗi muội, là do ta quản giáo không tốt. Đàn công tử, sau này hãy gọi ta là Tạ đại tiểu thư. Chúng ta đã hủy hôn rồi, không cần dính dáng tới nhau nữa, bao gồm thiếp thất trong phủ ngài. Ta hy vọng sẽ không có lần thứ hai. Tiểu Dương thị này đúng là vô dụng, ta phải tạo thêm cơ hội cho cô ta mới được. Nhị muội muội, chúng ta đi. Đại tỷ tỷ, đi thôi. Thật sự không quan tâm đến ta sao? Sao có thể chứ? Tiện nhân, đã mù lòa mà còn đi quyến rũ người khác. Biến đi. Cháu gái, không sao chứ? Có bị thương không? Cứu người. Tạ Thành Quân, ngươi đã biết tội chưa? Bệ hạ, thần nữ biết lỗi rồi. Ngươi nói coi ngươi sai ở đâu? Thần nữ không nên xảy ra tranh chấp với Tiểu Dương thị, làm náo loạn thưởng hoa yến. Nếu đã biết lỗi rồi, vậy trẫm phạt ngươi phải cứu sống nhị muội của ngươi. Nếu cô ta mất mạng thì ngươi cũng đừng hòng sống. Cái gì? Sao hoàng đế lại bắt mình cứu Tạ Quỳnh Hoa? Hay là đang thử thách mình? Mắt thần nữ đã mù lòa, lại chẳng hiểu y thuật, sao có thể cứu được nhị muội? Cầu xin bệ hạ cử thái y đến cứu nhị muội muội. To gan, khẩu vụ của trẫm mà ngươi dám từ chối sao? Chẳng lẽ Tạ gia không muốn giữ mạng nữa? Hôm nay phụ hoàng bị sao vậy? Sao lại làm khó cháu gái? Bệ hạ bớt giận, thần nữ nguyện ý thử một lần. Trị thì trị, nhân cơ hội này trả đũa lại luôn. Nhị muội muội, muội tỉnh lại đi, đừng có dọa đại tỷ mà. Môi của Tạ nhị tiểu thư đã tím tái hết, e là sắp không xong rồi. Để trẫm xem thử cô ta có biết cách cấp cứu hiện đại không. Muốn mình để lộ sơ hở sao? Đừng mơ. Nhị muội muội, sao muội nhẫn tâm thế? Nếu như muội có chuyện gì, tổ phụ và nhị thúc sẽ không để ta yên đâu. Muội muội mau tỉnh lại cho ta.
Tỉnh dậy cho ta. Nhị muội muội nôn ra nước rồi. Chiêu này linh nghiệm đó. Tạ đại tiểu thư dữ dằn thật. May là cô ấy bị mù. Nếu không, xương sườn của nhị tiểu thư hỏng luôn rồi. Nhị muội muội, là muội hả? Muội tỉnh rồi hả? Tiện nhân, sao vẫn còn sống vậy chứ? Bụng của ta đau quá. Nhị muội muội vẫn chưa tỉnh à? Hay là phải thêm một phát nữa? Đại tỷ tỷ, đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Ta tỉnh rồi, ta tỉnh rồi. Nhị muội muội không sao là tốt rồi. Mặc dù là muội đã cố tình dẫn ta ra hồ, mới cho Dương thị có cơ hội đẩy muội xuống nước. Nhưng dù sao chúng ta cũng là tỷ muội. Tỷ tỷ cứu sống được muội, đúng là vui lắm đó. Cô ta đang mách lẻo sao? Nhắc mới nhớ, hồi nãy đúng là tại nhị tiểu thư dắt đại tiểu thư đi về phía hồ thật. Chứ còn gì nữa, tỷ muội một nhà mà lại xấu xa đến vậy. Cô ấy lại làm ta kinh ngạc rồi. Tuy mắt không nhìn thấy gì, nhưng lòng dạ thì lại sáng suốt. Ta đã coi thường Tạ đại tiểu thư này rồi. Rõ ràng là một kẻ mù lòa mà mưu mô thủ đoạn tới vậy. Tạ nhị tiểu thư, ngươi còn lời nào để nói nữa không? Ngươi dám ra tay hại người ngay trong thưởng hoa yến của trẫm, tội khó dung thứ. Bệ hạ, xin bệ hạ tha tội. Thần nữ không cố ý đâu. Thần nữ chỉ thấy phong cảnh bên hồ đẹp quá, thật tình không biết Dương tiểu thư đột ngột lao ra như vậy. Thần nữ cũng rơi xuống nước, suýt nữa mất mạng. Cô ta nói cũng có lý. Hôm nay không loại bỏ được cô thì cũng phải kéo thêm thù cho cô. Nhị muội muội nói đúng lắm, đều là lỗi của Dương tiểu thư. Cô ta cậy thế hiếp người, khiến nhị muội căm ghét vô cùng. Xin bệ hạ trách phạt Dương tiểu thư, trả lại công bằng cho nhị muội. Cái gì? Ta tỷ? Cái gì? Ta tỷ? Nhị muội còn nói Dương tiểu thư một thứ nữ nhỏ nhoi mà dám ở trong cung mưu hại cháu gái của Cảnh Dương hậu, chắc chắn là có người chống lưng. Nếu không bỏ cái thói này, tương lai chắc sẽ có thêm nhiều người vô tội nữa. Thần thấy nhị muội nói rất đúng, mong bệ hạ điều tra rõ chuyện này. Tiện nhân, cô ta muốn kéo bổn cung xuống cùng mà. Càng ngày ta càng thích cái miệng của cháu gái này rồi đó. Hay cho chiêu mượn gió bẻ măng. Quả nhiên Tạ đại tiểu thư nhu nhược chỉ biết khóc lóc kia đã bị người khác thay thế rồi. Thái tử phi, con thấy sao? Phụ hoàng minh xét, Tạ đại tiểu thư nói không đúng sự thật. Tiểu Dương thì chẳng qua là từ nhỏ đã được nuông chiều, coi trời bằng vung nên mới gây ra đại họa hôm nay. Con dâu sẽ báo cho Dương gia để họ dạy dỗ lại. Không bằng xử tử luôn đi. Bệ hạ, xin bệ hạ tha mạng. Lan Quân, Lan Quân, chàng cứu thiếp với. Đàn Thanh Diễn nghe lệnh. Bệ hạ, ngươi dạy dỗ thê thiếp không nghiêm, phạt ngươi 20 đại bản, làm gương cho kẻ khác. Cái gì? Bệ hạ, trẫm nói cho các người biết, thiên hạ này vẫn là thiên hạ của Lục gia. Kẻ nào còn dám coi thường trẫm, xử không tha. Tiểu Lục, bãi giá hồi cung. Nhưng còn Tạ đại tiểu thư, chuyện phu thê của thần tử liên quan gì tới con? Xem ra mình đoán đúng rồi, Hoàng đế Xuyên không thù địch với mình. Được lắm nữ nhi Tạ gia, đúng là giỏi thật đó. Tiện nhân, giờ thì hay rồi. Chỉ vài lời mà khiến hậu phủ hoàn toàn đắc tội với Dương gia, còn hại ta thế thảm. Sao tỷ lại xấu xa như vậy? Xấu xa sao? Nhị muội hết lần này tới lần khác muốn hãm hại ta, lần nào cũng dồn ta vào chỗ hiểm. So với muội thì ai xấu xa hơn? Tỷ, chẳng lẽ cô ta biết hết rồi? Ta không biết tỷ nói bậy bạ cái gì nữa. Muội muội còn lo cho mình chưa xong. Hôm nay tỷ tự mà đi về đi, xem tỷ dám ăn nói hàm hồ nữa không. Một kẻ mù lòa, để xem trời mưa thế này tỷ về thế nào. Tốt nhất là bị nhiễm lạnh, rồi nằm liệt giường luôn. Tự về thì tự về, chờ ta ra khỏi cung môn thì Như Nguyệt sẽ đợi ta ở ngoài. Ông trời ơi, giả mù mà còn dầm mưa. Có người xuyên không nào thảm như ta không? Trời đổ mưa rồi. Làm sao đây? Cơ thể của cô ấy chắc không chịu nổi. Phụ hoàng, trời mưa to quá. Nhi thần mới nhớ ra mấy chậu cây ở ngoài tường cung chưa kịp thu dọn.
Di thần đi rồi về. Đứng lại. Con suy nghĩ kỹ chưa? Người cô ta đắc tội là Dương gia và hoàng tẩu con đó. Thân phận của con vốn nhạy cảm. Nếu con đi cứu cô ta, con sẽ tự chuốc lấy thù thôi. Vì một kẻ mù lòa có đáng không? Phụ hoàng, Di thần không nỡ nhìn cô ấy chịu khổ. Chẳng biết thương từ lúc nào. Không ngờ con trai của trẫm lại đi vào vết xe đổ của trẫm. Cố lên, sắp tới cung môn rồi. Quân Nhi, Lục biểu thúc. bên ngoài trời tối rồi, lại còn đang mưa to. Đành phải để cô ấy ở lại đây thôi. Nóng quá. Sao người nóng thế này? Ta đi gọi thái y ngay. Đừng đi. Mát quá đi. Cháu gái, ráng chịu thêm một chút nữa. Dễ chịu quá đi. Lục điện hạ. Chuyện này, Lục điện hạ, ngài làm vậy ra thể thống gì? Khiêm ca không như huynh nghĩ đâu. Cháu gái, ngài đối xử với cháu gái như vậy sao? Lục điện hạ, Khiêm ca huynh đừng giỏi mà. Giờ Di thần sẽ đưa con bé về ngay. Không được. Nếu không có sự cho phép của ta thì không ai được đưa cô ấy đi. Ngài. Quân Nhi, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Cha, sao con về đây được ạ? Là Lục điện hạ đưa con về. Là ngài ấy cứu con. Vậy con nên chuẩn bị quà cảm ơn. Không được. Bệnh của con vẫn chưa khỏi hẳn. Với lại hắn ta là ân nhân gì chứ? Hắn ta chính là con sói đội lốt cù. Cha, có phải cha hiểu lầm rồi không? Ta thì hiểu lầm gì chứ? Ta đã tận mắt thấy hắn lại dám làm. Làm gì ạ? Tên công tử bột Lục hoàng tử đó, đến cả người mù cũng không tha. Ta phải nhanh chóng gọi cháu họ qua giúp một tay. Không có gì. Quân Nhi, thưởng qua yến lần này con cũng thấy rồi đó. Bệ hạ chưa từng nương tay với những kẻ không an phận. Lục điện hạ lại được bệ hạ yêu thương. Con đừng dính líu gì đến hắn nữa. Tên Động Hương Xuyên không có tâm địa xấu xa đó. Con né còn không kịp nữa là. Cha, con biết rồi ạ. Sau này nếu gặp ngài ấy con sẽ tránh mặt ạ. Thế tư gia, tiểu thư, Lục điện hạ xông vào viện rồi ạ. Cái gì? Quân Nhi, con mau trốn đi. Tuyệt đối đừng để hắn thấy con. Dạ. Mau. Cháu gái. Lục điện hạ, sao ngài lại tự ý vào phòng nữ nhi vậy? Nếu truyền ra ngoài, danh dự tiểu nữ sẽ ra sao? Không phải là ta đang lo lắng cho bệnh tình của cháu gái sao? Nếu không phải huynh ngăn cản thái y ở ngoài, ta có làm như vậy không? Thử hỏi điện hạ, ngài lấy thân phận gì lo lắng cho tiểu nữ? Nếu để kẻ có tâm địa xấu xa nhìn thấy, tiểu nữ biết phải làm sao đây? Tất nhiên là thân phận Lục biểu thúc rồi. Ta đã nhận cháu gái này rồi thì phải có trách nhiệm với cháu gái đến cùng. Điện hạ, ngài có thể thuyết phục bản thân, nhưng ngài có ngăn được lời ra tiếng vào của thiên hạ không? Mời điện hạ mau rời khỏi đây cho. Cháu gái à, nếu đã khỏe, vậy biểu thúc sẽ không làm phiền nữa. Mọi chuyện sao lại thành ra thế này? Đa tạ Lục điện hạ đã quan tâm. Thần nữ đã không sao rồi, không làm phiền điện hạ nữa. Cô ấy đang xa lánh mình. Tại sao? Cô ấy có biết mấy ngày qua mình lo tới mất ăn mất ngủ không? Ê, biểu thúc nghe giọng vẫn còn hơi khàn. Có phải chưa khỏi hẳn không? Để biểu thúc xem nào. Nè, ngài. Sao hắn lại mặt dày đến vậy chứ? Nếu cứ tiếp tục ở lại, danh tiếng của Quân Nhi sẽ... Học trò Đổng Luật Tu xin bái kiến biểu thúc biểu muội. Đổng Luật Tu, mau lại đây. Qua đây chào Lục điện hạ và biểu muội đi. Biểu thúc? Ai là biểu thúc của huynh ấy? Con rể tương lai đến rồi.
Tại hạ bái kiến Lục điện hạ. Quả là gương mặt khôi ngô, chắc là Tạ Kim cố tình tìm tới để chọc tức ta. Sao không nghe thấy gì vậy? Chẳng lẽ biểu ca này xấu xí quá sao? Tốt lắm. Luật tu không chỉ có tướng mạo xuất chúng, trẻ trung thành tú, mà văn chương còn lai láng nữa. Luật tu à, đây là biểu muội thành quân của con bé vừa mới khỏi bệnh, không có gì đáng ngại, nên không đứng dậy chào con được. Luật tu chào biểu muội. Biểu ca đường xa tới đây vất vả rồi. Lục điện hạ, ngài cũng thấy rồi đó, con gái thần không sao hết, trong nhà lại có khách, nên không giữ điện hạ nữa. Cháu gái, không định để thái y khám sao? Cha nói đúng, mình không nên dây dưa nhiều với ngài ấy. Đa tạ điện hạ quan tâm, Quân Nhi thật sự khỏe rồi ạ. Hôm nay nhà còn phải tiếp đón biểu ca, nên không làm phiền điện hạ nữa. Được lắm cháu gái, đúng là con mới nới cũ mà. Cung tiễn Lục điện hạ. Hy vọng tên công tử bột này cùng cha hắn tên đại ma đầu đó có thể dừng lại ở đây. Xem ra long thể của trẫm không trụ được nữa. Lại đến tu gia chịu nhục rồi hả? Con không chịu nhục, con thấy cháu gái rồi. Vậy sao con uể oải thế này? Phụ hoàng, hôm nay Tạ gia đã xảy ra một chuyện lớn. Bên ngoại của Khiêm ca là Đổng gia đã tìm đến rồi. Lại là một tên nhóc, còn nhỏ hơn con 1 tuổi. Nghe nói người trong nhà đều mất hết rồi, chỉ còn lại mình hắn thôi. Khổ là nhìn hắn cũng khôi ngô tuấn tú lắm. Con trai ngốc của trẫm đang ghen rồi. Giờ thì hay rồi, Tạ gia sắp có con rể rồi. Không có đâu. Tạ đại tiểu thư ở kinh thành khó tìm được phu quân. Thiếu niên họ Đổng kia lại là cháu gái của tổ mẫu cô ta. Tên nhóc này tài mạo song toàn, quan trọng là hắn nương nhờ Tạ gia, chắc chắn sẽ chịu Tạ tiểu thư, hết lòng hết dạ. Thê thiếp cũng không dám có. Đây chẳng phải là lựa chọn tốt nhất sao? Nhưng chẳng phải phu hoàng đã nói cùng quyết thống không được thành hôn sao? Đúng vậy, nhưng Đổng gia và Tạ gia tính từ tổ tiên chung trở xuống thì quan hệ quyết thống đã nhạt nhòa đi nhiều rồi. Thành hôn cũng không sao, vậy cũng không được. Tạ đại tiểu thư là họ Ngọc Quý trên tay Khiêm ca, còn tên họ Đổng đó nghèo rớt mồng tơi, đến cơm còn không có ăn, gả cho hắn thà ở nhà đi tu còn hơn. Cái này thì con không hiểu rồi. Một túp lều tranh 2 trái tim vàng. Năm xưa không phải trẫm cũng từng đi ăn xin sao? Nhưng mẫu hậu con cũng chưa bao giờ chê bai trẫm. Tiểu tử Đổng gia trông tuấn tú, chỉ cần hắn dỗ dành Tạ đại tiểu thư cho tốt thì chuyện làm con rể Tạ gia đã chắc như đinh đóng cột rồi. Còn dễ kiểm soát hơn đàn thám hoa nhiều. Đẹp mã thì có ích gì chứ, cô ấy có thấy đâu. Tất nhiên là có ích rồi. Đã là nữ nhi thì ai chẳng hư vinh. Tạ đại tiểu thư cũng không ngoại lệ. Tiểu tử Đổng gia đó sớm muộn cũng đỗ tiến sĩ. Đến lúc đó ai cũng đều khen phu quân cô ta dung mạo như Phan An, tài năng tự tử kiến, vừa không có cha mẹ chồng quản thúc, lại chẳng có tiểu thiếp chọc giận. Ôi trời, tuy mắt cô ta không thấy, nhưng trong lòng vui lắm. Vậy nên con trai, cháu gái của con là người của người ta rồi. Không được. Không được. Con xin lỗi, con thất lễ rồi. Phụ hoàng đang gài bẫy ta, ta không thể mắc mưu được. Làm gì mà kích động vậy? Chẳng lẽ con không muốn cháu gái của mình gả đi? Sao có thể chứ? Tạ đại tiểu thư cũng thật đáng thương. Nếu cô ấy được gả vào nhà tử tế, con mừng cho cô ấy còn không kịp. Khẩu xà tâm Phật. Tiểu Lục, trẫm nói cho con biết, đời người thật ra rất khổ cực. Tìm được một cô gái mà mình thích thì cả đời này mới sống nổi chứ. Cho nên con muốn làm gì thì cứ làm đi, quyết đoán lên. Còn nữa, có những chuyện con cảm thấy ngày tháng còn dài, nhưng lơ là một chút là sẽ hối hận cả đời đó. Ý của phụ hoàng là phụ hoàng hy vọng con dũng cảm lên, muốn làm gì thì cứ làm. Có chuyện gì trẫm sẽ gánh cho con. Nếu như con muốn lấy Tạ đại tiểu thư, phụ hoàng cũng đồng ý hả? Sao hả? Con nghĩ phụ hoàng lừa con sao? Nhưng mà con thích người ta thì cũng phải làm cho Tạ đại tiểu thư thích con nữa chứ. Chỉ cần cô ta thích con, trẫm sẽ ban hôn cho 2 đứa. Thật sao? Đa tạ phụ hoàng. Tạ đại tiểu thư tuy là bị mù,
Nhưng dù sao cũng xuyên không, vừa bản lĩnh lại vừa thông minh. Thân phận của Tiểu Lục không nên lấy tiểu thư quyền quý, nếu không sẽ khiến Thái tử Phi và vương gia kiêng dè. Lấy cô ta là hợp lý nhất rồi. Nhưng con đừng vui mừng quá sớm. Theo trẫm được biết, tên đầu gỗ Tạ Khiêm cứng nhắc kia coi hoàng gia như thú dữ. Hắn sẽ không đồng ý cuộc hôn sự này đâu. Phụ hoàng, Khiêm ca lúc trước thương con nhất mà. Tại sao 3 năm trước đột nhiên lại tránh con như tránh tà, cuối cùng thậm chí còn trốn đi tu hành luôn vậy? Dĩ nhiên là vì phát hiện bí mật của trẫm, nên sợ trẫm sẽ xử cả nhà hắn. Uyển Nhi, em đi mau đi. Không, nếu em đi rồi, để anh và hai con ở lại thời cổ đại này, sao em nỡ chứ? Cả nhà ngoại của dân nương đều bị xử rồi. Ta nhất định phải dùng toàn bộ gia sản của dân nương để xin bệ hạ khai ân. Uyển Nhi, nghe lời anh, em đang bị bệnh nặng. Chỉ có quay về hiện đại, em mới có cơ hội sống tiếp. Nhưng mà em không nỡ xa anh và các con. Em yên tâm, anh sẽ chăm sóc tốt cho Thái tử và Tiểu Lục. Đến khi thọ mệnh 200 năm của anh kết thúc, anh sẽ quay về tìm em. Đừng mà, đừng mà. Em đi mau đi. Hai 200 năm. Để tình hắn là bạn học của Thái tử, trẫm không lấy mạng hắn, nhưng từ đó hắn cũng biệt tích luôn. Thế sự khó lường. Chắc là hắn vẫn chưa biết con gái mình cũng là người xuyên không. Phụ hoàng, Phụ hoàng, người đang nghĩ gì vậy? Thật ra trẫm cũng không biết nữa. Có điều, muốn chinh phục được Tạ Khiêm thì phải xem bản lĩnh của con rồi. Hơn nữa, trẫm có một việc muốn giao cho con làm. 2 năm gần đây, đám con cháu trong kinh thành ăn chơi lêu lỏng rồi ức hiếp dân lành. Phần lớn đất của người dân đều bị thâu tóm. Trẫm muốn con đi điều tra bọn địa chủ đang che giấu ruộng đất nhân khẩu để trốn thuế. Trẫm đang lệnh cho hộ bộ điều tra kỹ việc này. Con nhất định phải giúp Đại Hoàng Tôn điều tra cho ra lẽ mọi chuyện. Ruộng đất ở trong kinh hầu hết là do các nhà quyền quý ở trong kinh chiếm giữ, trong đó vương gia là lớn nhất. Phụ hoàng định ra tay trừng trị lần nữa để đề phòng ngoại thích can chính. Dạ, phụ hoàng, nhi thần sẽ không phụ sự kỳ vọng. Của hồi môn của cháu gái có không ít ruộng đất ở ngoài kinh, phải sớm nhắc nhở cô ấy. Lại có lý do để gặp cô ấy rồi. Đừng đánh nữa mà. Sau này ta không dám nữa. Nhị tiểu thư hôm nay bị đánh 20 đại bản, thật là đáng đời. Thật sự cô ta là thánh mẫu chắc. Hôm nay ta phải xem cô ta bị đánh một trận cho xong 20 đại bản này. Mẹ, người thấy chưa? Để kẻ bắt nạt con phải chịu trừng phạt thì cuộc sống mới thoải mái được. Mau trốn đi. Cha, hôm nay có chuyện gì vậy? Đừng hỏi vào trong trước đi. Tạ Thế Tử định đưa Quân Nhi đi đâu vậy? Di thần bái kiến điện hạ. Không biết điện hạ đột nhiên ghé thăm là vì chuyện gì vậy? Thế tử đừng căng thẳng. Ta tìm Quân Nhi là có việc muốn nói. Cứ mở miệng ra là gọi Quân Nhi. Quân Nhi mà hắn cũng dám gọi sao? Giờ sao cả Khiêm ca cũng không gọi nữa? Điện hạ, nhũ danh của tiểu nữ không dám làm bẩn miệng của ngài. Sau này ngài vẫn nên gọi là Tạ đại tiểu thư. Nếu có việc báo cáo cho Di thần là được. Khiêm ca đề phòng nghiêm ngặt như vậy, sau này ta làm sao gặp Quân Nhi đây? Không được, phải nghĩ cách đuổi cô ấy đi chỗ khác. Tốt nhất là lên triều. Ta chỉ nói một câu thôi, nói xong sẽ đi. Nè, Quân Nhi, đừng mãi nhốt mình trong viện. Nếu rảnh thì đến điện trang ngoài kinh dạo đi. Có lẽ sẽ có thu hoạch bất ngờ đó. Đi đây. Điền trang ngoài kinh, đang yên đang lành sao lại nhắc đến chuyện này? Cha, Nè, e là sắp có chuyện lớn rồi. Quân Nhi, con có ý gì vậy? Cha, Lục điện hạ không tự dưng nhắc đến ruộng đất ở ngoài kinh đâu. E là triều đình sắp có động thái lớn rồi. Sao Quân Nhi nhận ra được vậy? Có lẽ là bệ hạ sắp sắc phong Hoàng Thái Tôn, muốn dọn đường cho hoàng đế tương lai, nên mới kiểm tra triệt để ruộng đất của quyền quý để có thể nhổ cỏ tận gốc đám tham quan ô lại. Chuyện này không hề nhỏ đâu. Hầu như các nhà quyền quý đều sẽ có vấn đề. Trong của hồi môn mẹ tặng con có mấy miếng đất ở ngoài kinh. Chúng ta mau kiểm tra thôi. Dạ, cha, thật ra con tu hành không cần nhiều bạc như vậy. Hay là cứ bán rẻ hết ruộng đất ở ngoài kinh đi, rồi cho người ta kiểm tra một lượt. Nếu có chuyện chiếm đoạt ruộng đất của dân thì bù vào ngay. Được, con thấy phái ai đi thì hợp lý. Luật tu biểu ca rất hợp đó ạ. Huynh ấy là tú tài, những năm qua bôn ba bên ngoài,
nên hiểu rõ nỗi khổ của dân chúng. Biểu muội nói đúng lắm. Luật tôi nguyện san sẻ lo âu vì biểu thúc. Tốt, tốt. Càng nhìn càng thấy hai đứa thật xứng đôi. Hôn sự của Quân Nhi định đoạt càng sớm sẽ càng tránh được rắc rối. Luật tu à, con đến đúng lúc lắm. Quân Nhi muốn nghe kể chuyện phím, nhưng nó lại không thấy được. Chuyện này hai đứa cứ từ từ trò chuyện. Ta đi trước đây. Cha làm sao vậy? Sao chạy nhanh dữ vậy? Quả nhiên ta đoán không sai. Kim ca tốt bụng của ta muốn để tên đẹp mã ở riêng với Quân Nhi mà. Biểu muội, muội thật sự muốn nghe cuốn này sao? Dĩ nhiên. Chẳng phải là sách võ hiệp sao? Mình khá là thích nó. Ánh nến lung linh. Chàng tú tài nghèo Tô Lan liền đẩy thê tử yêu kiều xuống giường. Cái gì? Dừng, biểu ca đừng đọc nữa. Cái này chắc là do cha ta lấy nhầm sách rồi. Được lắm Tạ Khiêm. Không ngờ Trạng Nguyên năm nào lại có thể làm ra chuyện này. Biểu muội, vậy để ta đổi cho mọi quyển khác. Không cần đâu. Việc cha ta giao cho huynh quan trọng lắm. Hay là biểu ca đi làm việc trước đi. Được. Vậy muội nghỉ ngơi cho tốt nha. Biểu ca đi trước đây. Trời đất ơi, cha mình bị làm sao vậy? Để tác hợp cho mình và biểu ca, mà chiêu gì cha cũng dám xài. Có biết biểu ca và biểu muội thành hôn là sẽ sinh ra con biệt khờ không đó? Sao Quân Nhi lại biết chuyện này? Quả nhiên cô ấy cũng giống phụ hoàng, đều nhìn xa trông rộng. Làm mình toát hết mồ hôi hột, phải đi thay y phục mới được. Sao ngày ấy lại tới nữa? Còn giả làm giá treo đồ nữa. Vậy mình treo ngày ấy một chút. Lạ thật. Hình như mình nghe thấy có tiếng thở thì phải. Sao giá treo đồ hôm nay lại mềm mại thế này? Như Nguyệt thật là chu đáo. Chắc là biết tính mình đi đứng hay va quẹt, nên mới bọc thêm lớp vải bông. Sao giá treo đồ còn biết cử động vậy? Xem ngài còn nhịn được bao lâu. Ê, thôi xong rồi, chỗ đó không được đâu. Không chỉ cử động, còn cứ ấy suốt nữa. Chẳng lẽ là mèo hoang lẻn vào phòng? Ồ, thì ra đúng là mèo hoang thật. Ta còn bảo sao cái giá treo đồ này lúc nãy cứ động đậy rồi lại kêu nhặng xị lên. Chắc là bị con mèo này đụng trúng rồi. Lạ thật. Sao tiếng của con mèo này nghe có vẻ hơi quen tai nhỉ? Lại giống như Lục điện hạ thích leo tường nhà người ta thế nhỉ? Được lắm Tạ Thành Quân. Dám giỡn mặt với ta hả? Ta... Đừng, tiểu thư. Tiểu thư, người sao vậy? Hay là xảy ra chuyện gì rồi? Quân Nhi, ta có một chuyện muốn nói với cô. Đừng để ai phát hiện ra. Chẳng lẽ là chuyện ruộng đất ở ngoài kinh? Nguyệt Nhi, ta không sao. Ta định ngủ trưa một lát. Em đừng để người hầu vào làm phiền. Dạ, em đi dặn dò ngay đi ạ. Lục điện hạ, ngài có thể buông ra được chưa? Xin lỗi Quân Nhi. Cha cô đề phòng ta như ăn trộm vậy. Ta thật sự hết cách rồi mới phải dùng hạ sách này. Biểu thúc cũng đừng trách cha ta. Là do cha ta hiểu lầm quan hệ của Biểu thúc và Quân Nhi nên mới vậy thôi. Biểu thúc? Ta không muốn làm biểu thúc đâu. Cô ấy thông minh như vậy, sao lại không nhận ra tâm ý của ta chứ? Tâm ý của ngài ấy sao ta không biết chứ? Nhưng lòng người khó đoán. Ta muốn được sống tự do thì không thể gả vào hoàng gia. Không biết Biểu thúc quay lại đây là có chuyện muốn nhắc nhở sao? Không thể là do ta nhớ cô nên đến thăm cô hả? Xong rồi, ngài ấy đang tỏ tình với mình không biết đáp lại thế nào nữa. Bỏ đi, đừng dọa cô ấy sợ chạy mất.
Ta chỉ sợ cô không để những lời ta vừa nói trong lòng, nên mới qua đây nhắc nhở. Vụ điều tra ruộng đất ở ngoài kinh cực kỳ hệ trọng, còn có thể ảnh hưởng đến sự hưng thịnh của gia tộc. Ý của biểu thúc là bệ hạ muốn thanh trừng giới quyền quý để làm suy yếu thế lực của Dương gia. Đúng vậy, giờ Dương gia đang nắm giữ đại quyền, cho dù đại hoàng tôn có lên ngôi, e là cũng bị bọn họ khống chế. Phụ hoàng đã quyết định rồi, tuyệt đối không để ngoại thích can chính. Sao lại làm rùm beng lên như vậy? Chẳng lẽ hoàng đế sức cùng lực kiệt nên định liều một phen sao? Quân nhi, lần này chắc chắn sẽ có biến cố lớn. Dương gia chắc chắn không chịu ngồi yên. Có khi họ sẽ tìm người chịu tội thay. Ta không muốn cô gặp chuyện. Cô có hiểu không? Ý của ngài ấy là e là Dương gia sẽ ra tay với Tạ gia. Quân nhi hiểu mà. Ta đã cho người đi xử lý rồi, sẽ không để ai nắm thớp đâu. Đa tạ biểu thúc đã nhắc nhở. Không có gì. Quân nhi của chúng ta đúng là thông minh. Lão phu nhân, tiểu thư vừa mới ngủ không được quấy rầy. Ban ngày ban mặt mà đi ngủ, ta thấy chắc là đang lén lút với nam nhân ở trong rồi. Thôi xong, lão yêu bà sắp vào rồi, biểu thúc mau đi đi. Ta không đi. Cha cô vừa ra khỏi phủ. Bà lão này trông chẳng có ý tốt gì đâu. Một mình cô đối phó không nổi. Chuyện này mà để lão yêu bà biết được, nhất định sẽ rêu rao khắp nơi. Lúc đó cả hai đều khốn khổ cho xem. Biểu thúc, nếu ngài không chịu đi, ta sẽ không nhìn mặt ngài nữa đâu. Không được vào. Sao không có ai vậy? Lão phu nhân chắc chắn trong phòng ta có người sao? Ta cứ nghĩ cha cô đang ở trong phòng. Ta đến là có chuyện quan trọng muốn hỏi cô. Nghe nói cô muốn bán điền trang. Thứ ta bán là của hồi môn của mẹ ta, có mắc mớ gì tới bà không? Của hồi môn của mẹ cô là để lại cho con cháu Tạ gia mà, sao cô có thể tùy tiện bán đi? Đối với mẹ ta mà nói thì ta chính là đứa con duy nhất mà bà để lại Tạ phủ này. Nếu như kẻ nào dám nhòm ngó của hồi môn của mẹ ta, ta không ngại mời kinh triệu phủ đến đòi lại công bằng đâu. Dù sao luật pháp cũng quy định của hồi môn của nữ nhi là tài sản riêng. Nếu cô muốn bán thì bán cho Dương gia. Dương gia không để cô chịu thiệt đâu. Tin hoàng đế đó lần này muốn đối phó với Dương gia. Ta có ngốc mới đi dính dáng tới Dương gia. Xin lỗi nha, ta với Dương gia có hiềm khích. Dù ta bán cho ai cũng không bán cho họ đâu. Cô, hôm nay ta nói cho cô biết, không được bán. Một kẻ mù lòa như cô thử dám cãi lời Dương gia xem. Vậy lão phu nhân nhìn cho kỹ, xem ta bán thế nào. Tiểu thư, em đi canh chừng bà ta. Kẻ mù có tiền nhưng không có khả năng tự vệ thì chẳng khác nào một miếng thịt béo bở mà ai cũng có thể xâu xé. Biểu thúc, nếu ngài còn không đi, ta sẽ không nhìn mặt ngài nữa đâu. Được, ta đi. Nhưng Quân nhi phải nhớ kỹ, nếu bị ai bắt nạt, nhất định phải đến tìm ta. Cảm ơn biểu thúc. Ta không muốn làm biểu thúc mà muốn làm phu quân của cô. Nghĩ gì vậy? Đó không phải người mày có thể trèo cao. Mấy trang viên đó mà ở trong tay mình, sớm muộn gì cũng bị Dương gia dòm ngó thôi. Chỉ bằng đổi lấy tiếng thơm để làm vật hộ thân. Nhưng dùng vào đâu thì mới có giá trị đây? Quân nhi, không xong rồi. Biên cương có tên khẩn cấp 800 dặm, Bắc Nhung xâm lược đang cần gấp lương thảo, mà quốc khố lại trống rỗng. Bệ hạ vô cùng giận dữ. Đúng rồi cha, con nguyện quyên góp cho triều đình 30 vạn lượng. Cái gì? Vô dụng. Vô dụng. Ngày thường ai cũng khéo mồm khéo miệng, giờ lương thảo xảy ra vấn đề, giải quyết thế nào đây? Các người mau nói đi chứ. Bệ hạ bớt giận. Phụ hoàng, người bị sao vậy? Trẫm không sao, là trẫm vô năng, không thể khiến đại hạ trở nên giàu mạnh. Sao phụ hoàng lại nói vậy? Người bỏ cũ lập mới, nhập về giống lương thực mới, tại vị 10 năm đã giải quyết được vấn đề cơm no cho toàn bộ bá tánh đại hạ. Nếu không phải tất cả tiền bạc đều dùng để phổ biến cho lương thực mới, thì sao đến mức ngân khố trống rỗng? Muốn trách thì hãy trách có vài kẻ đang giữ nắm một nửa tài sản của đại hạ, lại không chịu san sẻ giúp đất nước. Chuyện lương thảo rất đơn giản, mỗi thế gia chỉ cần quyên góp một ít là có thể giải quyết thôi. Thế nhưng trên triều đình đều do Dương gia ta quản lý, ta không lên tiếng, sao bọn họ dám lên tiếng? Nếu không cho Dương gia thêm lợi lộc, ta tuyệt đối không mở lời đâu. Dương gia thật quá kiêu ngạo, sợ khi trẫm băng hà, bọn họ sẽ khống chế thiên tử để ra lệnh cho chư hầu. Trẫm cần một bước đột phá. Bệ hạ, thế tử Cảnh Dương hầu phủ Tạ Khiêm cầu kiến. Cái tên đầu gỗ này sợ trẫm đến mức khiếp vía. Sao đột nhiên vào cung vậy? Bẩm bệ hạ, Tạ thế tử nói là con gái của ngài ấy nguyện quyên góp 30 vạn lượng bạc cho triều đình. Cái gì? Cho vào. Dạ.
Di thần tham kiến bệ hạ. Hầu phủ các ngươi thật sự tự nguyện quyên tặng 30 vạn lượng bạc sao? Khởi bẩm bệ hạ, không phải hầu phủ mà là tiểu nữ Tạ Thành Quân quyên tặng cá nhân. Tiểu nữ nghe tin biên quan khẩn cấp, tướng sĩ đang rất cần lương thảo. Nó tuy là một nữ nhi yếu đuối, nhưng có lòng bảo quốc, nên đã bán hết ruộng vườn của hội môn để gom đủ 30 vạn lượng này. Khẩn xin bệ hạ hãy hoàn thành cho tấm lòng ái quốc của tiểu nữ. Quân nhi đẹp người đẹp nết, không hổ là người mà bổn điện hạ đã chọn. Khéo khen cho nữ nhi Tạ Quân, mắt đã mù mà vẫn không chịu yên phận. Được, được, trẫm thay mặt 20 vạn binh sĩ nơi biên ải nhận tấm lòng này. Truyền khẩu dụ của trẫm, cho hộ bộ lập danh sách quyên góp. Tên của Tạ đại tiểu thư phải viết đầu tiên, để trăm quan cùng xem qua. Đến cả một nữ tử yếu đuối lại bị mù, còn có thể bán của hội môn để quyên góp. Vậy mà các khanh thì sao? Dương Thái Phó, ngươi là ngoại tổ phụ của Đại Hoàng Tôn, có biểu hiện gì không? Hạ thần gia cảnh không dư dả, nhưng cũng nguyện quyên góp 5 vạn lượng. Thần quyên góp 2 vạn lượng. Thần nguyện quyên góp 1 vạn lượng. Cuối cùng cũng khiến đám cáo già này chịu chi chút tiền. Phụ hoàng làm vậy đúng là có thể khiến đám quan đó quyên góp, nhưng cũng khiến quân nhi chút thêm thù. Đều tại con nhỏ mù đó cản đường. Nó đã thích làm vậy thì đừng trách Dương gia trừ khử nó. Sao trẫm lại không biết? Tạ Khiêm nghe chỉ. Thần có mặt, thấy khanh dạy con chu toàn, đặt cách cho khanh làm đông cung chiêm sự, chánh tứ phẩm, sáng mai lập tức nhậm chức. Phụ hoàng làm vậy là trọng dụng lại Khiêm ca, cũng là để bảo vệ quân nhi. Quân nhi dẫn đầu việc quyên góp chắc chắn sẽ khiến các thế gia căm ghét. Ta chỉ có thể vào triều làm quan mới có thể bảo vệ con bé. Di thần lãnh chỉ. Ta cũng nên làm gì đó cho cô ấy. Phụ hoàng, Nhi thần cũng nguyện góp 31 vạn lượng, nhiều hơn quân nhi 1 vạn lượng. Chẳng lẽ hắn làm vậy là để bảo vệ quân nhi? Thằng nhóc này lại đem 1/2 phần thưởng của trẫm đi quyên góp. Bỏ đi. Vì nữ tử mình yêu mà đưa ngàn vàng thì đó là việc nam nhân tốt nên làm. Tốt. Không hổ danh là hoàng tử ngoan của trẫm. Lục hoàng tử nghe lệnh. Nhi thần có mặt. Lục hoàng tử Lục Dân Triệt, tuổi trẻ thông tuệ hơn người, có lòng hiếu thảo, nay phong làm Thụy Thân Dương, ban cho tiên tần Dương phủ. Nhi thần tạ ơn phụ hoàng. Hoàng Thái Tôn còn chưa xác lập mà đã phong dương cho Lục hoàng tử rồi, lại còn ban Tần Dương phủ, nơi sinh ra mấy đời hoàng đế. Vậy để Đại Hoàng Tôn vào đâu đây? Còn để dương gia của ta ở đâu chứ? Tuổi thọ của trẫm sắp hết rồi, trước khi đi nhất định phải giúp 2 đứa trẻ quét sạch mọi trở ngại. Hiện tại số lương thảo quyên góp được vẫn còn thiếu nhiều. Thụy Thân Dương nghe chỉ. Nhi thần có mặt. Từ hôm nay trẫm lệnh cho con kiểm tra ruộng đất ngoại kinh và vấn đề thuế vụ. Nếu có ruộng đất bị che giấu rồi đem giao dịch mà chưa bù chênh lệch cho nông dân thì phải báo cáo. Kẻ nào che giấu số lượng lớn thì đều xử trảm. Nhi thần tuân lệnh. Hay lắm Hạ Nguyên Đế, đây rõ ràng là muốn dơ vét của, còn muốn lấy mạng bọn ta nữa. Dương gia tuyệt đối sẽ không ngồi yên chịu trói. Xem ra triều đình sắp có sóng gió lớn rồi đây. Việc quân nhi quyên góp là ngòi nổ, chắc chắn sẽ bị các thế gia trả thù. Ta bảo vệ con bé như thế nào đây? Bổn vương sẽ bảo vệ cô ấy. Tạ Chiêm sự, ta thích quân nhi, muốn lấy cô ấy làm chính phi. Cái gì? Hắn quả nhiên đang nhắm tới quân nhi. Thụy Thân Dương cẩn trọng, chưa nói đến việc bệ hạ có bằng lòng để một người khiếm khuyết về mắt vào hoàng cung hay không. Chỉ nói hiện nay triều đình đang biến động. Quân nhi là một nữ tử yếu đuối, một khi bị cuốn vào chắc chắn sẽ phải chịu khổ. Nhưng tên biểu ca đó không bảo vệ được cô ấy, chỉ có ta mới làm được. Chẳng phải sao? Phụ hoàng đã đồng ý rồi, chỉ cần ông và quân nhi đồng ý, người sẽ ban hôn cho bọn ta. Bệ hạ, hắn quả nhiên không giống với mấy vị quân vương khác, nhưng tình trạng của quân nhi rất đặc biệt. Con bé, cô ấy không chấp nhận thê thiếp. Ta biết, ta có thể thề với trời, đời này chỉ có một mình cô ấy. Mong Tạ Chiêm sự thành toàn. Chẳng lẽ hắn đã thừa hưởng sự si tình của đại ma đầu đó? Thôi vậy, Di thần có thể chấp thuận, nhưng quân nhi có suy nghĩ của riêng mình. Có lấy được lòng của con bé hay không thì phải xem ngài rồi. Dù mắt của quân nhi không thấy, nhưng con bé không phải người dễ dàng cho đi tình cảm đâu. E là hắn phải nếm mùi vất vả rồi. Quân nhi,
Làm sao mới chinh phục được nàng đây? Dương phi của ta thật là đẹp. Sao mình lại nhớ đến ngày ấy rồi? Tiểu thư, hiện giờ các thế gia bên ngoài đang đồn rằng người đi đầu quyên góp 30 vạn lượng, khiến hoàng thượng điều tra ruộng đất của các thế gia. Dương gia thế lực lớn, chỉ sợ... Quân nhi đừng sợ. Sao mình vừa nghĩ đến ngày ấy thì ngày ấy tới rồi? Lục điện hạ, à không, Thụy thân vương, sao ngài lại tới đây? Ta nhớ nàng. Dương phi của ta có nhớ ta không? Sao ngài ấy biết mình đang nghĩ về ngày ấy? Hơn nữa lời ngài ấy nói ngày càng trực tiếp. Nếu là nữ tử bình thường thì làm sao cưỡng lại được? Biểu thúc, nếu ngài còn nói như vậy thì ta sẽ bảo cha ta mời ngài ra ngoài đó. Cha nàng sau này ngày nào cũng phải lên triều, e là không phải lúc nào cũng ở bên cạnh quân nhi được đâu. Ta đã nói không làm biểu thúc của nàng nữa, chỉ làm phu quân thôi. Ngài ấy điên rồi sao? Người cổ đại làm gì tỏ tình thế này? Định bám lấy mình luôn sao? Ta đã nói không làm biểu thúc của nàng nữa, chỉ làm phu quân của nàng thôi. Sao quân nhi không nói gì vậy? Vương gia, vừa rồi gió lớn quá nên ta không nghe rõ ngài nói gì. Trong phủ còn có việc, không ở lại với vương gia nữa. Bổn vương hôm nay tới đây là muốn nói cho nàng biết, đừng để tâm đến những lời bàn tán đó. Chuyện quyên góp ở kinh thành, ta đã quyên nhiều hơn nàng 1 vạn lượng. Hóa ra là để bảo vệ mình nên ngài ấy mới quyên góp. Đa tạ vương gia đã che chở. Vậy để báo đáp, nàng làm dương phi của ta được không? Cái gì? Vương gia đừng đùa nữa. Nếu không có việc gì thì ta xin phép đi trước. Quân nhi, quân nhi, những lời ta vừa nói đều là thật lòng. Ta muốn lấy nàng làm Thụy Dương phi, chính phi duy nhất. Vương gia, dù ta là một người mù, nhưng ta cũng hiểu đạo lý môn đăng hộ đối. Huống hộ đây còn là hoàng gia. Sau này ngài sẽ thê thiếp đầy đàn, con cháu sum vậy. Lục dân triện ta xin thề tại đây, đời này chỉ có một mình Tạ Thành Quân, không nạp chắc phi, không lập thiếp thất. Nếu làm trái lời thề này sẽ bị trời đánh. Đừng nói nữa, có thề cũng chẳng có ích đâu. Nam nhân trên đời này, kẻ không có lòng thành thì mãi không có lòng thành. Vậy nàng hãy lắng nghe lòng thành của ta đi. Vương gia, chúng ta không được đâu. Tại sao? Bởi vì ta là một người mù, bệ hạ sẽ không đồng ý cho chúng ta ở bên nhau đâu. Nhưng phụ hoàng đã đồng ý rồi. Chỉ cần nàng bằng lòng, chúng ta có thể thành thân ngay. Ta cũng đã thề trước mặt cha nàng rồi, đời này chỉ có mình nàng. Cái gì? Không ngờ ngài ấy là nghiêm túc, nhưng hoàng đế cũng là người xuyên không, tâm tư khó đoán. Huống hộ so với tự do thì tình ái có đáng là bao. Dẫu có là vậy, giữa chúng ta cũng tuyệt đối không thể nào. Nhưng khi nãy nàng rõ ràng đã do dự. Sao ngài ấy lì lợm quá vậy? Ở hiện đại không có nam nhân nào khó nhằn như vậy. Quân nhi, nếu nàng vẫn không để ý tới ta thì sẽ rất lâu mới gặp lại ta đó. Vương gia, sao ngài lại nói vậy? Hôm nay ta phải rời kinh rồi. Ngài đi điều tra điền thuế sao? Ở những nơi hẻo lánh ngoài kinh, bọn quyền quý cấu kết với sơn tặc, chiếm ruộng đất của dân. Phụ hoàng lệnh cho ta đích thân dẫn quân đi một mình, nhưng Dương gia lại cố tình bắt Đại Hoàng Tôn đi cùng. Họ chính là sợ điện hạ lập công một mình, ảnh hưởng việc sắc phong Đại Hoàng Tôn. Điện hạ, chuyến đi này muôn vàn nguy hiểm, ngài phải cẩn thận đó. Ta biết ngay, quân nhi sẽ lo lắng cho ta. Ngài thật sự hết cách với ngài luôn ấy. Sau khi ta rời kinh, nàng hãy cố gắng ở trong phủ, đừng ra ngoài. Ta sẽ để lại ám vệ, bảo vệ nàng an toàn. Cầm ngọc bội này là có thể điều động họ rồi. Không ngờ ngài ấy là nghĩ cho mình chu đáo đến vậy. Đa tạ điện hạ, ngài nhất định phải giữ gìn sức khỏe. Đợi sau khi xong việc này, ta nhất định sẽ về lấy nàng. Những ngày này, nàng phải nhớ đến ta đó. Ta cũng sẽ nhớ nàng mỗi ngày. Đây chẳng phải cái ta đã làm cho ngài ấy sao? Lẽ nào cái của ta
ngài ấy cũng mang theo bên mình. Mình là người hiện đại mà bị vài câu của ngài ấy làm cho mặt đỏ tim đập thế này. Trình độ của ngài ấy cao quá rồi. Nhưng chuyến đi này nguy hiểm rình rập. Lục Vân Triệt, ngài nhất định phải bình an trở về. Cái gì? Người nói tên tiểu tử Lục Vân Triệt đó đã tịch thu của Dương gia ta nửa số ruộng đất sao? Dạ đúng vậy, Thái sư, không chỉ chúng ta mà ngay cả các quan viên thường xuyên qua lại mật thí với chúng ta đều bị kiểm tra hết một lượt, tiền bạc địa thế đều bị tịch thu hết. Được lắm Thụy Dương, đây là muốn tuyệt đường sống của Dương gia ta mà. Nhưng nếu ngươi làm mất lòng dân thì lấy gì đấu với ta đây? Ngươi lập tức đến các tủ lầu lớn trong kinh phái thêm người tung tin ra ngoài, cứ nói là Thụy Dương mượn danh nghĩa truy thu thuế đất, thực chất là tham mô bỏ túi riêng, xây chốn hưởng lạc xa hoa trong phủ, vô cùng lãng phí. Mau đi đi. Dạ tiểu nhân đã rõ. Lục Vân Triệt, để Hoàng Thái Tôn có thể thuận lợi kế vị và dẹp bỏ chướng ngại vật cuối cùng là ngươi, thì đừng trách lão phu ra tay độc ác. Ri rỉ lại ri rỉ, Mộc Lan dệt bên cửa. Đã hơn 1 tháng trôi qua rồi, không biết tình hình của ngài ấy thế nào. Biểu muội, muội đang nghĩ gì vậy? Không có gì. Tiểu thư, không xong rồi. Hôm nay Thụy Thân Vương đã niêm phong rất nhiều ruộng đất của các thế gia. Hiện giờ người dân khắp nơi đều đồn ngài ấy ăn chơi trác tán. Bây giờ dân chúng đang bao vây trước phủ Thụy Thân Vương để đòi lời giải thích đó ạ. Vậy bệ hạ có cách gì đối phó không? Đức Công Công trong cung gửi tin tới, nói gần đây bệ hạ thường xuyên thổ huyết hôn mê, đã nhiều ngày không thể lên triều nữa. Cái gì? Cái gì? Sao lại ra nông nổi này? Chẳng phải người ấy xuyên không sao? Không lẽ không có bàn tay vàng nào hữu dụng? Ưu thế duy nhất của Thụy Thân Vương chính là sự sủng ái của bệ hạ. Nếu bệ hạ ngã bệnh thì còn ai giúp ngài ấy nữa? Không được, ta phải nghĩ cách thôi. Biểu ca, tác giả thoại bản danh chấn đại hạ Bạch Y Thư Sinh là huynh sao? Sao muội biết được? Thân phận này ngoại trừ ta ra không có người thứ hai biết. Những chuyện phong thổ thú vị biểu ca kể cho ta hàng ngày, giống hệt trong thoại bản của huynh. Hóa ra muội chỉ đang dò xét thôi, là biểu ca tự mình khai hết sạch rồi. Nói đi, muốn biểu ca làm gì? Ta muốn biểu ca lấy Lục Vân Triệt làm nam chính, viết cuốn thoại bản về viện hoàng tử ăn chơi nhưng lại yêu dân hộ dân. Tiền bạc cứ để ta lo, sẽ phân phát miễn phí cho tất cả quán trà ở kinh. Diệu kế, biểu muội cao tay thật. Thật là quá đáng. Ta đã huy động mọi mối quan hệ để người dân chỉ trích Thụy Dương. Sắp sửa thành công đến nơi rồi thì đột nhiên xuất hiện một cuốn thoại bản. Tra cho ta, thoại bản này là do kẻ nào viết? Thưa cha, cuốn thoại bản này là từ thoại bản Bạch Y Thư Sinh mà ra. Danh tiếng của hắn rất lớn. Lần này phát miễn phí chắc chắn sẽ khiến người dân và quán trà xôn xao tìm đọc. Nhưng Bạch Y Thư Sinh là ai chứ? Con đã phái người đi điều tra nhưng không có manh mối, chỉ biết người sao chép sách là Tạ Thành Quân của Cảnh Dương hầu phủ. Cái gì? Lại là cô ta, tiện nhân đó. Đã mù rồi mà dám đối đầu với Dương gia ta. Phu quân, Tạ Thành Quân và Thụy Vương ngày thường qua lại thân thiết, nếu không loại bỏ cô ta e là sẽ ảnh hưởng đến đại kế của chúng ta. Nhưng cô ta là cháu gái của Cảnh Dương hầu phủ, lão hầu gia và Tạ Thế Tử chắc chắn sẽ bảo vệ cô ta. Chuyện đó có gì khó. Chủ mẫu của hầu phủ chính là biểu muội ta, luôn nghe theo mệnh lệnh của Dương gia. Phải đó, ta sẽ phái người đi dặn dò bà ta. Khoan đã, chúng ta đã trù tính nhiều năm. Hôm nay đám thổ phỉ ở núi Mân Sơn sẽ hành động, truyền lệnh cho người chúng ta ra tay một lúc. Hổ phỉ Mân Sơn? Cha, thật sự phải làm như vậy sao? Sao vậy? Con vẫn còn luyến tiếc tên thái tử ngốc đó sao? Thái tử bản tính lương thiện, cha có thể tha cho người không? Không được. Lần này sẽ tiện hắn và Thụy Dương đi cùng luôn. Nhưng lần này Đại Hoàng Tôn dẫn thái tử đi, liệu Đại Hoàng tử có gặp nguy hiểm không? Không đâu. Những người ta phái đi đều là thân binh cho Dương gia huấn luyện, có tới 5 vạn quân mã, sẽ bảo vệ thái tử bình an vô sự. Tốt lắm, cha anh minh. Thành bại hay không đều ở lần này. Cái gì?
Ngươi nói những cuốn thoại bản đó đều do quân Nhi thao túng sao? Đúng vậy. Dương gia, tạ đại tiểu thư gì để truyền bá hiệu quả của thoại bản mà đã tốn không ít tiền bạc thuê thư sinh sao chép lại. Quả nhiên trong lòng nàng ấy có ta. Không đúng. Tin tức này ngươi có thể nghe ngóng được. E là Dương gia cũng nghe ngóng được rồi. Không ổn, quân Nhi gặp nguy hiểm. Dương gia, Mân Sơn xảy ra chuyện rồi. Thổ phỉ đã cướp truyền thế tiệm trà của chúng ta. Đại hoàng tôn cùng thái tử điện hạ dẫn binh đi dẹp loạn rồi. Thái tử ca ca cũng đi sao? Nếu thái tử ca ca có sơ suất gì, phụ hoàng làm sao chịu được nổi? Cát Tường, có, mang theo ám vệ của ta đi bảo vệ quân Nhi. Ta sẽ dẫn binh đến Mân Sơn. Nhưng Dương gia, còn sự an nguy của ngài thì sao? Nhớ kỹ, mạng của quân Nhi còn quan trọng hơn bổn dương. Thuộc hạ tuân lệnh. Dương gia, phải bình an trở về. Lão phu nhân định làm gì vậy? Tổ mẫu đến để bắt cái loại bất hiếu bất đệ, lại còn to gan tày trời như tỷ đó. Tạ Thành Quân, biết điều thì tự lết qua đây cho ta. Sao nhị tiểu thư có thể ngỗ ngược với trưởng tỷ? Tỷ, cái mạng hèn này của cô là do ta cứu. Nếu cô không muốn sống nữa thì ta sẽ thu hồi lại. Tỷ. Tạ Thành Quân, tỷ thật to gan, mau thả ta ra. Tiện nhân này, cô thật to gan. Rõ ràng biết Thụy Vương muốn kiểm tra thuế ruộng, vậy mà lại không nói cho ta và Dương gia, khiến cho nhà ta bị tổn thất nặng nề. Giờ còn muốn hành thích nữa sao? Còn không mau thả Quỳnh Hoa ra. Việc ta bán tháo ruộng đất, bà vốn đã biết từ lâu. Chính vì bà không nỡ bỏ những mảnh ruộng trong tay nên mới bị tịch thu. Sao giờ lại đổ lỗi lên đầu ta? Hôm nay ta dạy dỗ nhị muội là vì cái mạng này của cô ta vốn dĩ là nợ ta. Đồ mù như tỷ mà dám hại người sao? Bây giờ chẳng ai đứng ra chống lưng cho tỷ đâu. Thậm chí ngay cả tên Thụy Thân Vương kia cũng sắp mất mạng rồi. Ý miệng, ý là gì? Cái gì mà Thụy Vương không sống nổi rồi? Phải rồi, Dương Thị và Tạ Quỳnh Hoa hôm nay dám trắng trợn mưu hại mình, chắc chắn là nhận được lệnh từ Dương gia. E là hôm nay Dương gia hành động rồi. Lục Vân Triệt đang gặp nguy hiểm. Nói, rốt cuộc Thụy Vương bị làm sao? Không nói ta lấy mạng cô luôn. Tổ mẫu cứu con với. Tạ Thành Quân, Tạ Thành Quân điên rồi. Tạ Thành Quân, cái đồ mù như cô mà dám ra tay sao? Mau thả Quỳnh Hoa ra. Đừng mà đại tỷ. Ta sẽ nói hết. Hôm nay ở núi Mân Sơn có thổ phỉ. Đại hoàng tôn dẫn thái tử đi dẹp loạn. Thụy Thân Vương cũng chạy đến đó rồi. Tổ mẫu nói. Câm miệng cho ta. Tổ mẫu. Dương Thị, bà thật là xấu xa. Đến cả cháu ruột mà cũng xuống tay. Đều tại cô. Đúng, đều là do cô ép ta. Hôm nay ta không chỉ tiễn nó đi mà còn tiễn cả cô luôn. Tạ tiểu thư, cô không sao chứ? Các đại nhân, Thụy Vương đâu? Ngài ấy đến Mân Sơn rồi à? Hóa ra Tạ tiểu thư đã biết rồi. Dương gia đã dẫn quân đi dẹp thổ phỉ rồi. Ngài ấy hạ lệnh cho ám vệ đến Tạ phủ để Ngài bảo vệ ấy cô. đi dẹp thổ phỉ mà lại để lại những ám vệ đắc lực nhất cho ta. Tiểu thư yên tâm, thổ phỉ ở Mân Sơn không đáng lo đâu. Dương gia nhất định sẽ trở về thôi. Không, chiến dẹp loạn lần này thu hút cả Thái tử Hoàng Thái Tôn và Thụy Vương cùng đi. Chuyện này chắc chắn không đơn giản. Mau chóng thẩm vấn Dương Thị, và ta chắc chắn biết nhiều thứ. Các người to gan thật đó. Ta là Cảnh Dương hầu phu nhân, dị phẩm cáo mệnh. Các người động vào ta thử xem. Chuyện này liên quan đến an nguy của Thái tử Hoàng Thái Tôn và Thụy Vương, thậm chí còn liên quan đến một số thần tử mưu đồ đoạt vị. Ta có tiễn bà đi cũng không có gì quá đáng. Cái gì? Mưu đồ đoạt vị? Sao cô ta biết được chứ? Ra tay. Đừng. Ta nói, ta sẽ nói hết. Đưa xuống thẩm vấn cho kỹ. Cái gì? Mân Sơn không chỉ có thổ phỉ, còn có tư binh của Dương gia 5 vạn người. Giờ phải làm sao đây? Dương gia chỉ có vỏn vẹn 5.000 quân thôi. 5.000 người đấu với 5 vạn người, làm sao họ có đường sống đây? Sao tim mình lại đau thế này? Dương phi của ta, có nhớ ta không? Biểu thúc, nếu ngài còn nói kiểu đó nữa, ta sẽ bảo cha 10 ngày ra ngoài đó. Ta đã nói, ta không làm biểu thúc của nàng, chỉ làm phu quân của nàng thôi. Lẽ nào mình đã yêu ngài ấy từ lâu rồi? Lục Vân Triệt, ngài bảo ta chờ ngài, nếu chưa tới giây phút cuối cùng ta sẽ không bỏ cuộc. Các đại nhân, mau cho người đi bẩm báo với hoàng thượng. Dạ. Chúng ta lập tức xuất phát chi viện cho Thụy Vương. Tiểu thư không được đâu, Dương gia ra lệnh phải bảo vệ cô an toàn. Biểu muội
Mắt muội không tiện, giá lại chuyện bên đó e là đã định đoạt xong rồi. Chúng ta chậm thêm một khắc, họ lại thêm một phần nguy hiểm. Nghe lệnh ta, Thuộc hạ nghe lệnh. mau đưa ta đến Mân Sơn. Không được, ta phải sống tiếp. Quân Nhi vẫn đang đợi ta. Đợi ta về lấy nàng ấy. Lên! Ngài ấy sẽ không sao đâu. Ngài ấy chắc chắn sẽ sống sót. Lục Vân Triệt đợi ta. Ngài nhất định phải đợi ta. Tiểu thư, Thụy Vương đâu? Tìm thấy Thụy Vương chưa? Cảnh Dương Hầu dẫn 10 vạn Ngự Long quân đến chi viện, hiện đã dẹp tan đám loạn quân. 5.000 tinh binh không một ai còn sống. Thái tử Điện Hạ và Đại Hoàng Tôn cũng không còn nữa rồi. Thi hài đã tìm thấy, nhưng Thụy Thân Dương Điện Hạ vẫn bật vô âm tính. Người nói cái gì? Thái tử và Đại Hoàng Tôn đều mất rồi. Lục hoàng tử cũng không rõ tung tích. Dạ. Bệ hạ, bệ hạ, bệ hạ, bệ hạ, bệ hạ. Người đâu? Mau tới đây, mau truyền thế y. Không thể nào. Mau cho người đi tìm. Mau cho người đi tìm đi. Nhất định sẽ tìm thấy thôi. Tiểu thư, bọn ta đã tìm khắp Mân Sơn rồi, nhưng vẫn không thấy tung tích của Dương gia. Dương gia e là đã... Ta không tin. Các người không đi tìm, ta sẽ tự đi. Tiểu thư, đừng mà, không được đi. Tạ Thành Quân, muội không nhìn thấy, sao có thể đi được chứ? Không được hoảng. Tạ Thành Quân, mày không được hoảng. Giờ không thể chờ thêm được nữa. Ta phải đích thân đi tìm chàng. Dù còn sống hay không, ta cũng phải là người đầu tiên ở bên chàng. Như Nguyệt, Ta thấy hơi chóng mặt. Em mau lên xe ngựa, lấy mấy viên thanh tâm hoàng qua đây. Tiểu thư, em đi ngay đây. Biểu ca, các đại ca, hai người phái thêm người đi tìm một lần cuối cùng đi. Được, dạ. Lục Vân Triệt, chàng ở đâu? Rốt cuộc chàng đang ở đâu? Không phải Lục Vân Triệt. Lục Vân Triệt nhất định đang đợi ta. Chàng ấy nhất định đang đợi ta. Đây cũng không phải. Đây cũng không phải. Lục Vân Triệt, rốt cuộc chàng đang ở đâu? Trả lời ta đi. Quân Nhi, ta sắp không trụ nổi nữa rồi. Nếu có thể gặp lại nàng lần nữa thì tốt biết mấy. Mô hình của mình. Lục Vân Triệt, chàng đang ở gần đây phải không? Trả lời ta đi. Lục Vân Triệt, chàng đang ở đâu? Lục Vân Triệt. Lục Vân Triệt. Tạ Thành Quân đồng ý. Nếu chàng có thể bình an trở về, ta sẽ gả cho chàng, làm Thụy Vương phi của chàng. Quân Nhi, Quân Nhi, Quân Nhi. Lục Vân Triệt, ta tìm thấy chàng rồi. Chàng có bị thương chỗ nào không? Có đau ở đâu không? Mắt của nàng. Ta nhìn thấy được rồi. Ta nhìn thấy chàng rồi. Lục Vân Triệt. Tốt quá rồi. Tốt quá rồi. Chàng đừng ngủ. Đừng ngủ mà. Ta muốn chàng phải sống. Ta muốn chàng phải sống để làm phu quân của ta. Nàng phải giữ lời đó. Dương Phi, Dương Phi của ta. Chàng ráng chịu thêm chút nữa.
Ráng thêm chút nữa thôi. Có ai không? Điện hạ ở đây. Mau đến đây. Lục Vân Triệt, chàng cuối cùng cũng tỉnh rồi. Chàng có biết là chàng hôn mê suốt 1 tháng rồi không? Vết thương trên người chàng đã lành rồi, mà mãi chẳng chịu tỉnh gì cả. Vất vả cho Dương Phi của ta rồi. Nói bậy bạ gì đó. Ai là vương phi của chàng chứ? Chàng sao vậy? Đau ngực quá. Cho nên Quân Nhi, sau này nàng đừng nói mấy lời tuyệt tình được không? Ta thật sự không chịu nổi đâu. Trời đất ơi, Dương gia đang làm nũng kìa. Được. Ta không nói là được. Hôm nay là ngày bệ hạ công khai xử quyết đám phản tặc Dương gia. Chàng đi cùng với ta, được không? Được. Dương gia gan to bằng trời, nuôi dưỡng tư binh, mưu hại thái tử và đại hoàng tôn, âm mưu cướp ngôi đoạt vị, chứng cứ rành rành, trời đất khó tha. Trẫm ban cho các ngươi rượu độc. Mau lên đường đi. Đừng mà. Hoàng thượng xin tha mạng. Mọi chuyện đều do Dương gia làm. Thần thiếp là Tạ phu nhân. Tội thần không đáng đền mạng mà. Giờ bà không còn là Tạ phu nhân nữa. Là Thụy Dương điện hạ. Điện hạ vẫn bình an vô sự. Đúng là trời phù hộ cho triều ta. Người đó chính là Thụy Dương phi tương lai. Tiểu Lục cuối cùng cũng tỉnh rồi. Nha đầu này ánh mắt tinh tường, quả nhiên không giả vờ nữa. Hành Quân, dù gì chúng ta cũng là người nhà. Con mau cầu xin Thụy Vương đi. Tội ta chưa đến mức đền mạng. Người nhà. E là bà chưa từng xem người hầu phủ là người nhà của bà. Đây là hưu thư do tổ phụ viết. Từ nay về sau bà được toại nguyện rồi. Về Dương gia mà làm người Dương gia đi. Cái gì? Hưu ta sao? Tạ Thành Quân, cô nghĩ cô có thể gả cho Thụy Vương sao? Ngài ấy là người kế vị đó, văn võ bá quan. Sẽ để một kẻ mù làm mẫu nghi thiên hạ sao? Đúng là mơ mộng. Đúng là ngoan cố. Người đâu? Lôi xuống. Ban rượu. Rõ. Đi mau. Đi. Nghịch tặc Dương gia cuối cùng đã đền tội. Nhưng Thụy Dương phi có thật là bị mù không? Đúng vậy. Kẻ mù sao có thể xứng với đế dương điện hạ chứ? Nói đúng lắm. Sự lo lắng của hai vị đại nhân ta đều nghe thấy cả rồi. Có điều, ai nói với các ngươi hiện tại ta vẫn là kẻ mù vậy? Là ngươi hay là ngươi? Chúng ta nên cẩn trọng thì hơn. Cẩn trọng lời nói. Thần nữ Tạ Thành Quân, đa tạ bệ hạ đã ban linh dược, giúp thần nữ tìm lại ánh sáng. Thần nữ có lòng tin mình hoàn toàn xứng với vị trí mẫu nghi của đại hạ. Bình thân. Tạ Thành Quân thông minh kiên cường, trung dũng đáng khen, là một cặp trời sinh với Thụy Dương. Truyền ý chỉ của trẫm, chọn ngày lành thành hôn. Thôi đi, đừng giả vờ nữa. Trẫm biết là ngươi nhìn thấy mà. Bệ hạ anh minh. Tạ Thành Quân, ta cũng giống như ngươi, đều là người xuyên không hết. Có điều, ta còn là người trọng sinh 2 kiếp nữa. Hiện giờ ta đã sống được gần 200 năm rồi, nên thọ nguyên của ta đã sắp tận. Đã đến lúc phải quay về thế giới ban đầu rồi. Bệ hạ nói với thần những điều này là có ý gì? Ta đem miếng ngọc thạch có thể mở ra đường hầm thời gian bất cứ lúc nào tặng cho ngươi, đổi lấy một lời hứa từ ngươi ở bên cạnh phò tá Triệt Nhi, cùng nó đi hết cuộc đời này. Ngươi có đồng ý không? Chuyện tốt như này sao ta lại không đồng ý chứ? Huống hồ tim ta đã thuộc về chàng ấy rồi. Thần đồng ý. Tạ ơn bệ hạ. Phụ hoàng. Thành Quân,
Cuối cùng chúng ta cũng thành thân rồi. Đúng, Lục Vân Triệt, ta gả cho chàng rồi. Quân Nhi, lấy được nàng là phúc phần lớn nhất đời ta. Nhưng điều ta vui hơn cả là đôi mắt của nàng cuối cùng có thể nhìn thấy ta rồi. Nhờ có linh dược của Phụ Hoàng, cuối cùng ta đã không cần phải giả vờ nữa. Có thể nhìn phu quân của ta thật rõ ràng. Quân Nhi ngốc của ta, dù nàng có thế nào đi nữa, người ta yêu cũng chỉ có nàng thôi. Là nàng trọn vẹn nhất. Mẹ, người từng nói khi có người không còn bận tâm về việc con là một người mù, đó là lúc con tìm lại ánh sáng cho mình. Con tìm thấy người đó rồi, cũng tìm lại được bản thân trọn vẹn. Cho dù sau này có sóng gió trắc trở, con gái nhất định sẽ bình an hạnh phúc, cùng người ấy đi hết cuộc đời này. Dù ta có ở bất cứ thế giới nào, chàng vẫn sẽ luôn ở bên cạnh ta, đúng không?